cái cảm giác nó cô đơn lắm, nó cô đơn tột cùng. Mà thì khi mà mình đã trải qua hàng trăm người reject rồi thì thật ra là có thêm một người reject nữa, nó cũng chỉ là một người trăm lấy một thôi. Tại sao mình là happy với lại cái kiểu đau khổ đó như vậy? Nó không phải là một con đường ngắn và nó cũng không phải là một con đường tắt để mà đi tới thành công. Nhìn vào Nguyễn Hoàng Trung và con đường mà Lowship đi, hẳn là nhiều nhà sáng lập và các công ty khởi nghiệp sẽ tìm thấy sự đồng cảm và hình ảnh của mình trong đó. Đó chính là sự cô đơn trên đường đi của mình, bị từ chối hàng trăm lần bởi nhà đầu tư, sự không công nhận và dè bỉu từ những người xung quanh, những hạn chế của bản thân và đội ngũ của mình, đôi khi kiệt sức tưởng như không thể cố gắng được nữa. Đó là những áp lực khủng khiếp mà chỉ khi dám đối mặt và nỗ lực đến cùng để vượt qua nó, bạn mới có thể chạm đến thành công. Như những gì mà Lowship ngày hôm nay phần nào đã đạt được, khi trở thành một trong 4 công ty của Việt Nam lọt vào danh sách 100 công ty nhỏ và vừa đáng được theo dõi của Forbes châu Á, nhận được các khoản đầu tư triệu đô và gần đây nhất là thu hút được 16 triệu đô để mở rộng hoạt động kinh doanh của mình. Câu chuyện về bước đường xây dựng và trưởng thành của một startup thuần Việt trong lĩnh vực giao hàng nhanh được chia sẻ bởi Nguyễn Hoàng Trung, CEO, co-founder của Lowship, là câu chuyện có thể truyền cảm hứng cho tất cả những ai đang cảm thấy cô đơn và loay hoay trên con đường phát triển sự nghiệp cũng như xây dựng doanh nghiệp của mình. Chúng ta hãy cùng đón xem tại tập 6 của chuỗi phỏng vấn Talks with Leaders, trò chuyện với lãnh đạo doanh nghiệp và tổ chức ngày hôm nay. Xin chào Trung, cảm ơn bạn đã tham gia vào cuộc nói chuyện với Talks with Leaders ngày hôm nay, và mình rất là vui vì đã được đón tiếp Lowship cũng như là Trung đến với chương trình. Và lời đầu tiên thì bạn có thể giới thiệu đôi chút về mình được không? Cảm ơn Thủy cũng như vậy, như là TechSpeak. Mình cũng không có nhiều cơ hội để mà mình nghĩa là ngồi mà phỏng vấn qua Zoom như thế này trước đây. Hồi trước thì mình hay tham gia các những cái buổi mà chia sẻ mà conference, nhưng mà theo kiểu rằng là của nước ngoài là nhiều. Thành ra rằng là mình cảm thấy nó rất là hào hứng khi mà mình có cơ hội mà mình tham gia những cái buổi mà nó được nói bằng tiếng Việt để mà chia sẻ cái câu chuyện của Lowship. Thì mình là Nguyễn Hoàng Trung, thì mình là đồng sáng lập cũng như là CEO của công ty Lowship. Thì trước Lowship thì công ty mọi người thường hay biết tới công ty tên là Logi, nhưng mà Logi là một cái ứng dụng mà hồi xưa thì mình xuất phát triển, thì Logi là một cái ứng dụng mà chuyên về review đồ ăn. Thì qua dần thời gian khi mà mình một công ty thì nó luôn luôn cần cái sự tiến hóa, thì sau đó khi mà mình nhìn thấy rằng là cái ứng dụng Logi đó mọi người hay dùng để mà mua bán đồ này nọ, thì mình nghĩ rằng là tại sao mình không làm thêm một cái nữa ngoài bên cạnh cái chuyện review đồ ăn, thì mình làm thêm một cái nữa liên quan tới cái chuyện mà để cho người ta kết nối được mua bán với nhau ở trên cái ứng dụng của mình. Thì trong quá trình phát triển thì mình lại nhận ra một cái cơ hội đó là mình hay đọc mấy cái đoạn chat của người mua với người bán, nhưng mà mình chưa bao giờ mình hiểu được là cái giao dịch nó liệu có hoàn thành hay không. Có nghĩa là người mua với người bán người ta chat nhau giống như là người ta chat ở trên Lowship cũng như vậy, Logi hồi đó cũng giống như là chat ở trên Facebook vậy, nhưng mà mình không biết là liệu cái giao dịch nó hoàn thành hay không. Thì mình mới nghĩ rằng là bây giờ nếu mà mình làm một cái gì đó nó giao hàng á, mà nếu mà mình có thể kết nối được người mua người bán với nhau, thì bởi vì mình biết là người mua với người bán là người ta thường là ở cùng một thành phố với nhau, thì mình có thể kết nối được và mình có thể là vận chuyển hàng, mình cầm tiền ở giữa, thì kiểu gì mình cũng sẽ biết được là cái giao dịch nó hoàn thành không. Thì đó là cái lịch sử bắt đầu của Lowship vào tháng 12 2017. Tóm lại thì mọi người thường hay biết tới Lowship là một cái ứng dụng mà giao đồ ăn. Nhưng mà khi mà mình nói chuyện với việc là tầm nhìn và cái vision của công ty, thì mình chưa bao giờ mình nghĩ rằng là Lowship nó chỉ là một cái ứng dụng giao đồ ăn, mà mình nhận bản chất rằng là Lowship nó là một ứng dụng mà nó có thể giao tức thì tất cả mọi thứ. Có nghĩa là về cơ bản là bạn có thể dùng rằng là bạn mở một cái app lên, bạn có thể đặt đồ ăn, thì thay vì cái ảnh đó là đồ ăn thì cái ảnh đó là ví dụ chai dầu gội thì bạn cũng có thể đặt, thì cái tài xế của Lowship cũng có thể mua và giao liền cho bạn được. Vậy thì cái tầm nhìn của Lowship đó là trong vòng 3 năm nữa, khi mà tất cả người dân Việt Nam khi mà cần mua cái gì tức thì, cần mua cái gì tức thì nha, thì đều có thể mua được ở trên Lowship và được giao trong vòng 1 giờ. Thường á thì khi mà nói tới cái việc mà tức thì vào 1 giờ thì thường mọi người khó mà định nghĩa được, nhưng mà thật rằng là trong vòng 3 năm nay á, thì hồi xưa á, khi mà mới ban đầu của Lowship cách đây 3 năm, hồi đó là lúc mà tôi mới bắt đầu nói về việc Lowship là ứng dụng mà giao tất cả mọi thứ trong vòng giờ, thật ra mọi thứ nó mông lung, đúng không ạ? Nghĩa là hồi đó là không ai hiểu, hồi đó ai cũng nghĩ về mọi thứ nó rất là mông lung. Nhưng mà thật tế là bây giờ chúng ta sống trong thời đại mà Covid này nè, lockdown chúng ta ở nhà, thì chúng ta nhận thấy một cái điểm đó là hóa ra là cái nhu cầu đi chợ hộ nó càng ngày nó được càng đẩy mạnh. Thì bản chất của đi chợ hộ là gì? Có nghĩa là đi chợ ở đây là nó không phải là mua con cá, mua rau, mua củ, mà nó còn là mua mì tôm, nó còn là mua chai dầu gội, nó còn mua cái bàn chải đánh răng. Nghĩa là nó mua những cái vật đồ dùng mà mình hay gọi là FMCG á. Thì điều đó nó là hiện thực hóa cái câu chuyện mà nghĩa là của quý vị rằng là nghĩa là nếu như mà bạn cần bất kỳ gì thì các bạn đều có thể là tại cái dùng Lowship để có thể mua mọi thứ và giao tức thì.
Vậy thì Logi hiện còn hoạt động không, và thách thức và cái cơ hội của cái ngành hàng này trong thời điểm bắt đầu và so với hiện tại là bây giờ là như thế nào? Ừ. Thật ra có rất là nhiều người hỏi là Logi bây giờ còn hoạt động hay không, thì mình cũng thật ra là mình cũng không ngại đâu trong cái việc mà trả lời. Thật ra rằng là bọn mình cho tới một thời điểm mà mình nhận ra rằng là đây là công ty startup, bản chất công ty startup là nó mắc rất là nhiều cái sai lầm. Mình cũng chưa bây giờ mình ngần ngại trong việc mình nói rằng là trong cả cái quá trình này mình làm startup thì mình mắc hàng trăm cái sai lầm, và có những cái sai lầm nó nhỏ thì chắc là mọi người không bao giờ biết, nhưng có những cái sai lầm nó lớn và nó phải đánh đổi đi rất là nhiều thứ. Thì cái ứng dụng Logi thì bây giờ không còn được tiếp tục phát triển cái ứng dụng Logi, nhưng cái tên công ty là Logi thì vẫn còn được giữ, và đó là công ty sở hữu cái ứng dụng là Logic. Vậy thì tại sao cái câu chuyện Logi nó lại là một bài học đối với Trung? Thì hồi xưa á, là khi mà mình mới bắt đầu phát triển Logi, thật ra mình đạt rất là nhiều cái thành công nó sớm. Khi mà chúng ta đạt cái thành công nó sớm á, thì chúng ta sẽ bị ngồi nhầm với vấn đề là chúng ta dường như biết cả cái thế giới này. Chúng ta nhưng qua dần thời gian, khi mà Trung nhìn lại thì Trung nhìn thấy rằng là mình ở trong cái thế giới startup đây bây giờ chắc là từ năm 2014 cho tới bây giờ thì chắc đâu đó là 7 năm. Mình dường như rằng là mình đã qua hàng thế kỷ của mọi thứ nó diễn ra, và dường như mình không làm được quá nhiều thứ. Thì giờ mình nhận ra rằng là có lẽ như mình đã đưa ra quá nhiều quyết định mà nó làm cho cái công ty Logi đó nó hoạt động quá là chậm, và nó thay đổi nó quá là chậm, và nó không thích ứng với thời điểm. Thì thật ra trong nghề, nếu mà chúng ta nhìn lại á, thì chúng ta nhận thấy rằng là thật ra bản chất á, là con người ta vốn dĩ luôn luôn có nhu cầu là tìm kiếm review đồ ăn. Nhưng cái nhu cầu thì luôn có, nhưng các hành vi về việc rằng là tìm kiếm đồ ăn dần dần nó sẽ bị thay đổi. Vì hồi xưa á, là khi mà các cái ứng dụng mà giao đồ ăn nó không có phát triển thì cách duy nhất để tiếp cận đồ ăn là phải đi ra ngoài. Còn bây giờ á, thì các hành vi nó được thay đổi, nghĩa là nhu cầu của người vẫn là đặt review đồ ăn để xem thử là có đáng để ăn hay không. Nhưng cái hành vi của người là không phải là còn đi ra ngoài nữa, hành vi của người là bây giờ đặt mọi thứ nó online. Nhưng mà tại thời điểm đó thì không tận dụng mọi thứ đủ tốt để mà có thể phát triển lên. Điều đó nó dẫn tới cái chuyện rằng là cho tới bây giờ thì cái ứng dụng Logi không được tiếp tục phát triển, nhưng mà cái tên công ty thì là vẫn là công ty Logi. Thực ra ấy thì mình không nghĩ Logi là một sai lầm, bởi vì nó là một nền tảng để sự ra đời của Logic trở nên hoàn thiện và nó có cái sự phát triển liền mạch hơn và nó nhanh hơn, cũng như là có ít những cái sai lầm trong tương lai hơn. Vậy thì bạn đánh giá thế nào về cái cơ hội và cái thách thức của ngành hàng ra hàng nhanh so với cái điểm bắt đầu và cái thời điểm hiện nay? Thật ra quay trở lại một xíu ở cái điểm lúc nãy, thì thật ra là Trung không có bao giờ nghĩ rằng đó là một cái sai lầm gì mình hối hận, bởi vì mỗi cái sai lầm nó để lại cho mình một cái bài học mà bây giờ cho dù như có làm lại thì vẫn sẽ đưa ra những quyết định mà tại thời đó phải đưa ra. Thì cho tới bây giờ khi mà phát triển Logic thì Trung nghĩ rằng là chúng ta đang ở trong một cái tương lai mà nó lớn hơn tất cả mà chúng ta đang nhìn thấy ngày này nó rất là nhiều. Vì chúng ta nhìn thấy rằng là đây là cái thời điểm, cái thế hệ mà chúng ta nhìn thấy là hồi xưa á, nếu mà chúng ta đặt mọi thứ nó online thì nó có hai cách. Cái thế hệ số 1 á, thế hệ đầu á, là nếu mà chúng ta đặt mọi thứ online thì chúng ta đi tới một cái trạm nào đó để chúng ta lấy đồ. Cái xong đó là đâu đó là cái thời điểm mà 2000 cho tới năm 2007. Sau đó từ năm 2007 cho tới năm 2019 á, là cái thời kỳ của thế hệ thứ hai liên quan tới e-commerce. Đó là nếu mà chúng ta đặt cái gì đó online thì người ta sẽ giao tới nhà, nhưng mà nó thường là mất là từ 2, 3 hoặc là 4 ngày. Nhưng chúng ta đang ở trong một cái thế hệ mới, thế hệ mà chúng ta nhìn thấy rằng là có hai cái động lực tác động mà nó dẫn tới chuyện này. Số 1 đó là chúng ta nhìn thấy một cái lượng lớn ồ ạt những cái bạn mà bạn ấy là millennial và generation á, thì bạn ấy đi lên online, dùng các cái nền tảng online, nhưng cái background là bạn ấy là sinh ra hồi xưa giờ bạn sinh ra bạn chưa bao giờ dùng những cái trang này traditional e-commerce bao giờ, nên bạn chưa bao giờ quen với việc là phải chờ đợi. Nghĩa là bạn ấy muốn sống trong cái hoàn cảnh này, muốn gì là có đó. Ví dụ như muốn tìm thông tin thì bạn ấy Google, muốn xem video thì vô YouTube hoặc là xem TikTok, hoặc là muốn nhắn tin thì dùng Messenger hoặc là Zalo. Thì dẫn tới việc rằng là cái nhu cầu bạn ấy, nghĩa là đó là những cái nhóm người dùng người ta thiếu kiên nhẫn, thì khi người ta thiếu kiên nhẫn người ta sẽ có cái mong muốn là đặt là được giao liền. Cái số 2 nữa rằng là chúng ta sống trong một thời kỳ mà nghĩa là chúng ta đang có xu hướng càng ngày chúng ta càng có xu hướng là chúng ta có việc chúng ta tụ tập đông người nó trở nên khó dần hơn. Chúng ta vẫn chưa nhìn thấy một cái tương lai nào đó mà chúng ta có thể ngồi lại mọi thứ bình thường, ăn uống bình thường. Có thể đâu đó là 1 năm nữa, nhưng chúng ta cũng chưa biết được là 1 năm nữa nó như thế nào, bởi vì chúng ta thực sự là khi mà chúng ta nhìn rộng ra ở trên thế giới thì chúng ta chưa thấy rằng là trên thế giới mà bất kỳ một quốc gia nào thật sự mà đã chống Covid một cái nó thật sự nó hiệu quả và cuộc sống nó thật sự trở lại bình thường.
Thì với hai cái lực đẩy như vậy á, thì nó dẫn tới cái chuyện rằng là cái nhu cầu của con người trong việc mà đặt mọi thứ và giao tức thì nó càng ngày càng lớn. Tôi nghĩ rằng là có lẽ Lordship, và chắc chắn là Lordship là đang ở trong một cái thị trường mà thật sự rất tiềm năng, và cái thị trường đó nó được thúc đẩy bởi những cái nền tảng nó vững chắc bởi một yếu tố người dùng, và hai là cái độ lớn của thị trường. Nói gì nói thì Việt Nam mình vẫn là một cái thị trường mà 100 triệu dân. Ví dụ mình so sánh với Singapore, Hàn Quốc, Trung Quốc là Mỹ, mình thấy là cái đơn đặt hàng của mình nó thấp. Thường ví dụ đặt đồ ăn thì chắc đâu đó là 1,5 đô đi chẳng hạn, một người ăn thì đâu đó 1,5 đô là 40.000 đi, hoặc là nhiều hơn thương mại điện tử thì đâu đó là 99k gì, 149k gì đó. Nhưng thật ra đây nó chỉ là tạm thời thôi. Tại thời điểm này cái mà chúng ta nhìn thấy rằng là rồi cái mức sống của người dân Việt Nam mình nó sẽ tăng, có nghĩa là bởi vì được thúc đẩy với chuyện là GDP của Việt Nam mình càng ngày nó sẽ càng tăng. Nếu như không có gì sai, Việt Nam nó vẫn sẽ, GDP Việt Nam vẫn sẽ tiếp tục tăng vào một trong những top quốc gia mà có GDP tăng trưởng cao nhất thế giới. Thì khi GDP tăng thì cái gì nó sẽ được thay đổi? Cái được thay đổi ra là thu nhập của đầu người tăng. Của đầu người tăng thì dẫn tới việc là cái nhu cầu mà tiêu dùng á nó được tăng theo. Ví dụ nha, hồi xưa á, nếu mà Thủy chú ý là bố mẹ, thế hệ của bố mẹ mình á, là sống á, là kiếm được tiền đúng không, là tiết kiệm cho con cái, dành tiền sau này mà mua cái gì, mua vàng rồi cái xong mua đất rồi cái xong để dành đó. Chứ nếu mà Thủy Truyền thấy cái thế hệ bây giờ á, là gì, thế hệ mà người ta có cái tôn chỉ là YOLO gì đó của họ nhiều hơn, thì người ta sẽ muốn là ok, ngày hôm nay mình cứ tiêu, ngày hôm nay mình cứ hưởng thụ đi. Thì dẫn tới cái chuyện rằng là chúng ta sẽ nhìn thấy rằng là sớm thôi là toàn bộ mức sống của người dân mình nó sẽ được cải thiện. Khi mà mức sống được cải thiện có nghĩa là nó thúc đẩy cái thị trường tiêu thụ nội địa được tăng cao. Khi tiêu thụ nội địa được tăng cao thì những cái dịch vụ mà consumer service như kiểu Lordship á, nó sẽ càng ngày càng bùng nổ, và đó là cái chắc chắn. Ok, mình cũng hoàn toàn đồng ý, bởi vì là thực tế hiện nay ấy là có rất là nhiều những cái doanh nghiệp cũng đã để ý đến cái thị trường này và đã nhảy vào thị trường này rồi. Và sau khi mà Logi hoạt động ấy thì mình được biết rằng là có rất là nhiều những cái doanh nghiệp khác quốc tế khác, như chẳng hạn bây giờ là hiện tại có Grab này, có Now này, có rất là nhiều những cái doanh nghiệp kể cả nhỏ lẻ như là Market ơi này đã nhảy vào cái thị trường này rồi. Vậy thì theo bạn thì điểm gì là điểm mạnh của Lordship so với các đối thủ cạnh tranh trong thị trường hiện nay? Trước khi mà chúng ta nói về cái câu chuyện Lordship thì chúng ta cần nói về cái thị trường. Chúng ta nhìn ra rộng ở trên thế giới một xíu thì chúng ta sẽ nhìn thấy một đặc điểm đó là bất cứ một quốc gia nào mà có trên 100 triệu dân thì thường trong tất cả những cái lĩnh vực mà liên quan tới retail có nghĩa là bán lẻ đó, hoặc là những cái lĩnh vực mà liên quan tới việc mà giao đồ ăn á, thì thường cái người chơi mà chiến thắng ở trong cái thị trường đó thường là những người bản địa. Thì cái câu chuyện của Việt Nam mình á, là nói gì nói thì Lordship thật ra nó cũng, Lordship bản chất rằng là đang là một cái startup mà đại diện cho Việt Nam, nhưng mà chúng ta nhìn một cái câu chuyện nó rộng hơn. Thứ nhất đó là cái thời đại mà chúng ta đang sống trước đây á, thì chúng ta thấy một cái thời đại đó là tất cả mọi cái gì chúng ta có, chúng ta đều là những người đi sâu so với lại Singapore, đi sâu so với lại Indo. Vậy nên là trong cái việc là một là nguồn lực về, nghĩa là rõ ràng startup của Việt Nam mình nó thường là không có tiền trả lương cao cho những cái người mà developer, thì đó là một cái thực tế. Cái số 2 á, là cái khả năng tiếp cận vốn. Ví dụ như mình hỏi một cái nhà đầu tư quốc tế đi, nhà đầu tư mà người ta thường là về trong ngành thì nó gọi là financial investor đó, thì nghĩa là người ta có tiền, người ta đi tìm kiếm cơ hội, thì bảo rằng là khi người ta nhìn vào Đông Á, người ta có nhìn Việt Nam hay không, không chắc, nhưng chắc chắn người ta sẽ nhìn Indo đầu tiên. Bởi vì khi mà chúng ta nói về một cái đất nước mà có dân số gấp 3 lần Việt Nam thì chắc chắn rằng là ai cũng, một cái bài toán đơn giản thì ai cũng biết rằng là cái thị trường đó nó sẽ lớn hơn cái thị trường Việt Nam. Nhưng quay trở lại thì nói về Việt Nam thì một đất nước 100 triệu dân thì nó không phải là một đất nước bé. Và nếu mà chúng ta nhìn sang các đất nước khác, Ấn Độ, Indo, Trung Quốc, Mỹ hay Nga, thì chúng ta đều biết rằng là tất cả mọi công ty chiến thắng về giao đồ ăn ở trong cái lĩnh vực này, chúng ta chỉ mới nói giao đồ ăn nha, giao đồ ăn ở trong lĩnh vực này đều là công ty bản địa, đều là công ty local. Các công ty mà chiến thắng trong mảng liên quan tới e-commerce cũng là các công ty bản địa. Vậy thì cái câu hỏi là tại sao các công ty bản địa người ta làm được điều đó? Số 1 đó là người ta có khả năng đưa ra quyết định nhanh. Đưa ra một quyết định nhanh trong ngắn hạn thì nó rất là dễ. Nói rằng là tôi có thể dành 1 tháng, 2 tháng để tập trung vào thị trường này, tôi đưa ra những quyết định nhanh. Nhưng khi mà chúng ta muốn đưa ra quyết định nhanh về mặt dài hạn, và nó có những quyết định nó có thể tác động lên được một cái ứng dụng, nó thay đổi cấu trúc ứng dụng, nó thay đổi, nó phát triển một cái dịch vụ, thì có khi là nó đòi thường là sẽ phải tới từ CEO của cái công ty. Cái câu hỏi là những cái player khác trên thị trường liệu có thể làm điều đó một cách dài hạn hay không, thì tôi không nghĩ là họ có khả năng làm điều đó dài hạn.
Vậy thì cái câu chuyện là lợi thế của họ là gì? Lợi thế của họ thường là vốn. Lợi thế của họ thường là gì? Nghĩa là họ là những công ty mà regional hơn một xíu. Những công ty nhỏ nhỏ khác thì mình không cần phải nói, nhưng mà những công ty ví dụ lớn đi, các bạn chơi mà ví dụ như là mang tính mà khu vực hơn, regional hơn, có trụ sở ở Singapore đi chẳng hạn, thì thường các bạn ấy thì có khả năng là có nhiều vốn hơn. Nhưng chúng ta cũng quên mất rằng là thật ra ấy, thị trường Việt Nam không bao giờ là một thị trường duy nhất mà họ có. Họ có nhiều thị trường, thì đi đồng với cái chuyện mà nhiều thị trường ấy, thì bao giờ cũng nhiều competition, có nghĩa là nhiều cái sự cạnh tranh cả. Và nếu mà chúng ta chỉ nhìn mỗi cái Việt Nam mình á, thì chúng ta sẽ thấy rằng là làm sao cái công ty này nè nó có khả năng cạnh tranh. Nhưng mà chúng ta nếu mà nhìn ra cả khu vực á, thì mình thấy là ông lớn thì sẽ có vấn đề của ông lớn, ông bé thì sẽ có vấn đề của ông bé. Thì thường ông lớn, vấn đề ông lớn đó là ông có nhiều cái trận chiến, ông có nhiều cái competition ở những cái thị trường khác, những cái quốc gia khác. Vậy thì bên cạnh cái chuyện mà nghĩa là có thể mà đưa ra được những cái quyết định nhanh mà để phù hợp với cái thị trường, để mà có thể đáp ứng được cái nhu cầu của người dùng á, thì tôi mới nghĩ rằng là nếu như mình biết rằng là mình chỉ cạnh tranh trong cái mảng đồ ăn này thôi á, thì mình với họ thì cũng như nhau, thì bây giờ trên cùng một cái thị trường, nghĩa là mình gọi là đại dương đỏ đi. Đại dương đỏ nghĩa là rất là một cái đại dương, nó giống như một cái hồ đi, và trăm ông cái nhảy vô cái hồ đó, thì mình phải tạo ra một cái hồ khác, hay nó đại dương khác mà nó xanh hơn để mà mình có thể tập trung vào. Thì tôi mới nghĩ rằng là ok, nếu như mà mình cái tài sản lớn nhất của mình thật ra nó không phải là cái giao đồ ăn. Cái tài sản lớn nhất mình là cái nó gọi rằng là driver network á, có nghĩa rằng là cái mạng lưới tài xế, mạng lưới shipper á. Thì nếu như mình tận dụng được cái mạng lưới shipper này, mình giao được đồ ăn thì cũng giao được những cái khác. Mình giao được cái chuyện là mua thuốc, mình cũng giao được cái chuyện rằng là đi chợ, mình cũng giao được cái chuyện là chuyển hàng, bưu kiện này nọ, mình cũng giao được mấy cái đồ mà thương mại điện tử, tai nghe, ví dụ như AirPods này, tai nghe, rồi cái xong rồi giao được mấy cái đồ mỹ phẩm. Thì tự khắc là một cái người dùng bình thường, người ta có nhiều cái lý do để ở trên sử dụng cái ứng dụng của mình hơn. Và thường là customer ở khu vực, nghĩa là khách hàng ở khu vực Đông Nam Á, hay nói khác là châu Á, thường nó khác châu Âu một chỗ ấy. Ví dụ như cái người customer mà ở châu Âu thường có xuống là một app, một dịch vụ. Nhưng nếu mà chúng ta nhìn ở khu vực châu Á thì thường là customer sẽ muốn là một app và nhiều cái dịch vụ. Cái câu hỏi đặt ra rằng là khi một app nhiều dịch vụ, nhưng mà những cái dịch vụ đó nó có liên quan gì với nhau hay không, thì đòi hỏi đó là những cái bộ não mà quan trọng nhất ở trong công ty phải tự quyết định là cái gì làm và cái gì không làm. Tuy nhiên quay trở lại cái câu chuyện rằng là vậy thì bọn Trung nghĩ như thế nào về việc rằng là bọn Trung sẽ thành công ở trong cái lĩnh vực mà đang có sự cạnh tranh này. Thì bên cạnh như nó bên cạnh cái chuyện mà đưa ra quyết định nhanh, thì nó còn là cái câu chuyện của cái chuyện là bọn Trung có khả năng rằng là sử dụng cùng một cái tài xế và phát triển hàng trăm cái dịch vụ. Thì cho tới bây giờ là bọn Trung đã có 12 cái dịch vụ. Nếu mà chúng ta nhìn sang các bạn màu xanh á, thì các bạn thấy hình như là số lượng dịch vụ bạn đang sử dụng tài xế hai bánh á, như các bạn chỉ có 3 hay 4 thôi, bọn Trung là có 12. Và cái cuối cùng nữa rằng là một trong những thứ mà Trung nghĩ rằng là bọn Trung khác biệt hơn với lại phần còn lại á, đó là bọn Trung cũng sử dụng chính các ông cái bạn mà shipper của Logic á, để mà giao mấy cái đồ liên quan tới B2B. Thì bây giờ Thủy cứ nhìn ha, ví dụ mình mở một cái quán trà sữa, đúng không? Thì ngoài cái việc là mình bán trà sữa thì mình phải đăng ký lên cái nền tảng như Logic để mình có khách. Thì cái câu hỏi thật ra là Thủy đang mua mấy cái ống hút. Thủy á, cái quán trà sữa Thủy đang mua mấy cái ống hút, đang mua cái ly mà đựng trà sữa, mua cái nắp mà đựng trà sữa, mua cái túi quai mà đựng ly trà sữa mà đi á, mua tất cả những cái đó ở đâu? Hiện tại á là tất cả những cái trên market á, là tất cả mọi người đều đang mua ở tại nó gọi là traditional market, nghĩa là chợ truyền thống. Nhưng mà nếu mà phải nhìn vô một cái thị trường mà cái gì mà còn đang phải mua từ tại thì bản chất nó không có phải là, thì nó là cái thị trường mà nó gọi là rất là chưa, nó không có hiệu quả. Và nếu mà cái thị trường nó còn rất là truyền thống thì có nghĩa là mình có khả năng là disrupt cái thị trường đó. Có nghĩa là disrupt ở đây có nghĩa là mình thay thế hoàn toàn cái phương thức mà người ta mua hàng hiện tại để mình cung cấp cho người ta cái giá nó tốt hơn, cung cấp cho người ta cái sản phẩm nó chất lượng hơn. Thì đấy là lý do tại sao bọn Trung có thể tận dụng được cái lượng shipper của bọn Trung để mà có thể hiện tại liên quan tới cái mảng B2B á, mà dành cho cung tất cả hàng hóa cho cửa hàng, nhà hàng này, bọn Trung là đang là số 1 ở tại thị trường Việt Nam. Căn cứ vào đâu để bạn có thể nói rằng Logic là đang đứng số 1 ở tại thị trường Việt Nam ở cái mảng này? Bạn có B2B hả? Bạn có một cái dữ liệu hay là một cái con số cụ thể để cung cấp cho mọi người được không? Chúng thì không thể nói cái con số mà nó quá là chi tiết, nhưng mà chúng thể cung cấp một vài cái con số. Tại thị trường Việt Nam á, thì
cái số lượng SME đi, mình nói về cái số lượng SME thì đâu đó là khoảng 2 triệu. Thì con số nó sẽ dao động là từ 1 triệu cho tới 2 triệu đi ha. Tuy nhiên đó là nếu mà chúng ta nói về tất cả những cái thể loại cửa hàng mà liên quan tới việc mà đồ ăn, đồ uống tại những cái thành phố mà chúng ta xem là thành phố cấp 1, thành phố cấp 2 á, thì chỉ cửa hàng ăn và uống á, thì đâu đó khoảng là 250.000 cho tới 300.000. Thì cái số 1 á, là khi mà chúng tham gia vào cái dịch vụ này, tới 99% tất cả những cửa hàng mà Trung hỏi người ta đang lấy những cái đồ này ở đâu, thì tất cả họ đều đang lấy tất cả những cái đồ, ví dụ nha, sữa Vinamilk này chẳng hạn. Trung nói ra một vài cái kiểu thể loại mà để cho cái dễ dàng hình dung cái nhu cầu của người chủ cửa hàng. Một cái sữa Vinamilk để mà pha trà sữa này, cái số 2 nữa là bột mà để làm thạch này nọ, cái số 3 nữa rằng là ống hút, cái số 4 nữa rằng là cái ly, rồi cái túi wine đựng này nọ. Thì tất cả những đó người ta đều đang mua ở chợ truyền thống 99%. Vậy thì có nghĩa là gì? Có nghĩa là tất cả những công ty trong thị trường đang cung ứng trong những cái thể loại đồ này nè, cái chưa tới 1% cái nhu cầu, nghĩa là chưa tới 1% cái toàn bộ cái độ lớn. Thì khi mà một Trung làm ấy, hiện tại cái số lượng khách hàng mà một Trung đang cung ứng một tháng đi ha, cái thời điểm mà nói trước dịch đi, thì liên quan tới cái số lượng khách hàng mà dùng cái dịch vụ B2B của một Trung á là đã hơn 50.000 rồi. Và 50.000 trong 250.000 thì cái con số đó là một con số nó không hề nhỏ tí nào, đó là 1/5. Và khi rõ ràng là khi mà Trung đang đi nhảy vào cái thị trường đó, mà Trung không hề phải là cạnh tranh đá cái bạn này ra để mà mình nhảy vô mình cung ứng, mà đa phần là Trung phải educate cái thị trường. Thì chứng tỏ rằng là tất cả những cái bạn còn lại rất là nhỏ, và Trung hiện tại đã đi tới quy mô là chiếm 1/5, cung ứng cho 1/5. Ngay cả trong cái mùa dịch á, thì tôi có thể biết rằng là tất cả những cái bếp ăn từ thiện mà ở tại Hồ Chí Minh á, những cái bếp ăn công nghiệp hay là những bếp ăn của bệnh viện đều là bằng Trung đang cung ứng. Thì nói như vậy để cho Thủy có thể hình dung được là cái quy mô và cái độ lớn. Mình có thể để ý là bạn đã nói rằng là hiện tại điểm mạnh của Lô-ship đó là triển khai được rất là nhiều những cái dịch vụ ngoài việc ra đồ ăn, chẳng hạn như là Lô-mart hay là Lô-hoa hay là Lô-mét chẳng hạn. Thì bạn có thể cho biết rằng là những cái dịch vụ này nó đơn giản là việc phân chia nhánh cách số hay là các kênh liên lạc khác nhau để dễ dàng thuận tiện cho việc khách hàng đặt hàng cũng như là cho bạn vận hành, hay là nó thực sự là những cái nhánh hoạt động tách biệt trong hệ thống của Lô-ship? Thật ra thì nó không có phức tạpถึงmức mà nó là một cái app riêng để mà cho tất cả mọi thứ riêng. Thật ra rất là đơn giản thôi. Thật ra cái người dùng, bản chất của người dùng ấy là có một câu Steve Jobs nói về việc rằng là cái trải nghiệm của khách hàng đó là don't make me think. Mình đừng bao giờ mình bắt khách hàng người ta phải suy nghĩ. Thì bản chất rằng là mình cứ nghĩ đơn giản là thật ra nó có một cái ứng dụng, trên cái ứng dụng đó người ta có thể mua được đồ ăn, người ta có thể đặt hoa, người ta có thể đặt giao thuốc, người ta có thể đặt giao hàng, tất cả mọi thứ trên đó. Nhưng mà về mặt vận hành bên dưới của Lô-ship á, thì đúng là bản chất là một dịch vụ nó sẽ phải cần được customize lại, nghĩa là nó được tùy chỉnh lại một xíu cho nó tương ứng với cái dịch vụ đó. Nhưng khi mà mình nhìn một cấp tổng quan ấy, thì bản chất của cái dịch vụ nó chỉ là đơn giản rằng là mình có một ông tài xế hay nó một shipper, ông đi từ A tới B, ông giao một hàng từ A tới B. Cái món hàng đó nó có thể là người, có thể là đồ siêu thị, nó có thể là hoa, nó có thể là thuốc, nó có thể là một cái món hàng gì đó. Nhưng bản chất nó không chỉ là đơn giản là từ A tới B, nhưng mà cái nhu cầu nó rất là lớn, nhu cầu của thị trường trong nhiều mà nó rất là lớn. Bằng cách nào đó mình hợp lý hóa được để cho người dùng người ta có thể lên trên cái ứng dụng của mình, người ta đặt đồ ăn nó cũng đơn giản như cái việc người ta đặt mua thuốc, người ta nó cũng đơn giản như việc người ta đặt mua hoa, hay là đặt giặt ủi, hay là đặt những cái dịch vụ giao hàng khác. Thì nó phải đơn giản như vậy thì để cho người dùng người ta có thể người ta thích và người ta trải nghiệm nó nhanh. Mình được biết rằng là Lô-ship ấy nhận được rất là khá nhiều đầu tư, cũng như vừa được chọn vào danh sách là 100 những cái doanh nghiệp mà vừa và nhỏ và startup đáng được theo dõi của Forbes Asia. Thì bạn có thể nói qua một chút về những cái thành tích này của Lô-ship được không? Và tại sao mà Lô-ship được chọn? Thế là bản thân mình thì mình cũng không quan tâm quá nhiều liên quan tới mấy cái thành tích đâu. Mình nghĩ rằng là có những cái thành tích thì điều sao nó cũng tốt là để cho những cái người mà người ta đi cùng với mình, người ta nhìn thấy thật là ít nhất là cho tới bây giờ cái công ty mình bao nhiêu năm tháng trời mà mình luôn luôn bị xem là một cái công ty, nó gọi là trong ngành nó gọi là underdog á, có nghĩa rằng là nó luôn luôn nằm ở chiều dưới so với tất cả mọi thứ, nó luôn luôn bị mọi người mà nhìn bằng nửa con mắt. Thì bây giờ những cái danh sách như này nó giúp cải thiện là được cái hình ảnh, nó sẽ giúp ích cho cái việc mà mọi người nhìn nhận và đánh giá đúng về công ty. Nhưng mà mình là một CEO thì thật ra thì mình nhìn những
những cái thành tích hay là những cái sự công nhận này thật ra nó chỉ là 1% trong những cái gì mình muốn làm thôi. Nó chẳng qua rằng là thật ra cái hành trình đầu tư nó không phải là một cái chớp mắt cái sau rồi mình nói chuyện người ta, xong một cái chớp mắt cái sau người ta nói ok bây giờ tôi đầu tư, thì cái đó không phải diễn ra, đó là trên phim. Còn ngoài đời á là thật ra có mối quan hệ đó là 6 tháng từ cái lúc mà mình gặp nhau ban đầu cái xong mình có buổi gặp thứ hai, có buổi gặp thứ hai, có buổi gặp thứ ba sau đó mình ép quá soát cái xong mình nói chuyện qua lại. Thì trong cả cái hành trình đó là mình tận hưởng dần, có nghĩa là mình cảm nhận dần là cái mức độ thích thú của người ta nó tăng dần. Và qua dần thời gian thì người ta nói ok giờ chúng tôi cảm thấy thoải mái, bây giờ chúng tôi đầu tư, chứ nó không phải là một cái buổi gặp qua Zoom cái xong nghe mình nó hay cái xong mình sẽ nói người ta ok bây giờ tôi đầu tư, thì cái đó thường là chỉ có trên phim thôi. Mình nghĩ như nào thì thôi, mình cảm giác nó cũng là một cái điều nó bình thường thôi. Hồi xưa thì gọi vốn nó khó, còn bây giờ thì mình nghĩ là cái việc gọi vốn thì bây giờ nó trở nên dễ dàng hơn. Thường á là những cái cảm giác mà bị reject khi phỏng vấn á, nghĩa là khi mà gọi vốn á 1-2 lần đầu hoặc là 5 lần đầu á thì mình có cảm giác rằng là nó nặng nề. Nhưng mà thật ra là khi mà mình đã trải qua hàng trăm người reject rồi thì thật ra là có thêm một người reject nữa, nó cũng chỉ là một người 101 thôi. Rồi cái xong 3 tháng sau mình nghĩ lại mình còn không nhớ cái người 101 đó là ai. Có thể nói rằng là cái khoảng thời gian huy hoàng nhất của startup Việt Nam á là từ 2015 cho tới bây giờ. Nghĩa là nếu mà chúng ta nói hành trình internet của Việt Nam là 20 năm thì cái giai đoạn, cái thế hệ số 1 là thế hệ của VNG, thế hệ số 2 là cái thế hệ là VNG, là cái thế hệ mà từ 2000 cho tới 2007 đi chẳng hạn, là cái thế hệ mà những công ty startup trong giai đoạn đó. Từ 2007 cho tới 2012, 13, 14 á là cái thế hệ mà những công ty startup thế hệ thứ hai. Thì còn Trung thuộc về thế hệ thứ ba thì tôi mới nhận thấy rằng là hồi xưa những cái thế hệ khác trước á, thì cái việc mà tiếp cận vốn nó rất là khó. Nhưng mà cái thế hệ của Việt Nam bây giờ á, thì cái việc mà tiếp cận vốn nó trở nên dễ hơn, nó rất là nhiều, và mọi thứ nó dường như là nó đơn giản hơn, nó không còn khó khăn như hồi xưa. Thì cái quan trọng nhất là chẳng qua là mình hiểu là cái tâm lý của cái người mà nhà đầu tư á, là một lần người ta muốn cảm giác là đây có phải là người, bởi vì về cuối cùng tiền mà, nghĩa là mình trao tiền cho một ai đó thì cảm giác rằng là thật ra nó cái việc mà business model này nọ thì nó là những cái cơ bản rồi xem cái thị trường này có đủ lớn hay không nó cũng là cơ bản. Nhưng cái quan trọng nhất là cái người đứng đầu công ty đó mình cái tin tưởng được người ta hay không á. Nên là mình có cảm giác rằng là mình nói chuyện với người ta, mình có cảm giác rằng là mình phải đề phòng, mình nói chuyện với người ta có cảm giác là phải tránh né hay không, hay là mình cứ đơn giản mình có vấn đề thì mình hỏi. Thì trong cái quá trình mà mình đi gọi vốn nhiều, mình cảm giác rằng là qua dần thời gian thì cái điều quan trọng nhất là mình với lại cái nhà đầu tư mình phải cảm thấy rằng là mình cảm thấy thoải mái khi mình làm việc cùng với họ, mình cảm thấy thoải mái khi nói chuyện với họ. Vì mối quan hệ của mình với lại nhà đầu tư là một mối quan hệ lâu dài, nó giống như mối quan hệ vợ chồng thôi, nó không thể nào là bây giờ ví dụ như là mình với người ta cãi cái xong mình kêu là thôi tôi không thích ông nữa thôi. Ví dụ vợ chồng nói là giờ tôi không thích bà nữa thì mình viết cái tờ ly hôn. Mà công ty nó không thể vậy, nghĩa là công ty nó không thể rằng là bây giờ tôi không thích ông nữa thôi, ông nghĩ đi. Bởi vì người ta đã đầu tư cho mình rồi, người ta đã sở hữu cái share, cái cổ phiếu công ty mình rồi. Thì bây giờ cái vấn đề đặt ra là không thể nào nói người ta nghĩ là nghĩ được. Nên là mối quan hệ đó là mối quan hệ lâu dài. Nên là cái quan trọng là giờ qua dần thời gian mình nói chuyện với người ta, mình cảm thấy thoải mái hay không, mình cảm thấy nó hai bên có hợp ý với nhau không, thì mình đi lâu dài. Thì qua dần thì học được cách là xây dựng được cái nghĩa là trong học được cách này xây dựng cái mối quan hệ với nhà đầu tư nó tốt hơn, thể hiện được bản lĩnh của mình nhiều hơn để dần người ta yêu mình hơn thì người ta đầu tư. Nghe câu chuyện của Trung ấy thì mình thấy rất là thú vị, bởi vì là cảm giác như là bạn đã được rèn luyện, được tôi luyện rất là nhiều rồi. Vậy thì tiết lộ một chút, bạn có thể tiết lộ cho mọi người biết rằng là bạn đã bị reject bao nhiêu lần rồi? Dạ tới bây giờ là cũng chắc là cũng 200-300 lần. Wow, đây là một cái điều rất là có ích cho tất cả những cái founder mới, bởi vì là có thể nhìn vào đây để họ thấy rằng là cái quãng đường mình đi chưa là cái gì cả. Một startup thành công thì họ phải có một quãng đường rất là dài và phải chịu được những cái áp lực khủng khiếp mà những cái người bình thường không thể chịu được. Bởi vì là sau khi mình bị từ chối, thường chúng ta bị cảm thấy rằng là bị tổn thương, bị cảm giác như là thế giới này đang sụp đổ vậy. Vậy thì cái điều gì khiến cho Trung lấy lại được cái tinh thần của mình để mà tiếp tục con đường của mình? Về các bạn là Trung hiểu được cái cảm giác của những bạn mà startup có nghĩa là bị reject, thì cái cảm giác nó rất là đau đớn. Thật sự cái cảm giác nó không hề dễ dàng. Lần đầu tiên mà mình bị reject thì nó không hề dễ chịu tí nào, bởi vì đằng sau một cái người founder thường là người ta có rất là nhiều cái người đi theo mình. Đằng sau đó rất là nhiều người ta chờ đợi, mà ngay cả cái việc mình không có lương để mình trả thêm, nó là gánh nặng cho rất là nhiều các bạn founder. Nhưng mà đó là cái điều phải dễ ngẫu thôi nghĩa là mình muốn đạt được thành công lớn thì mình phải trải qua những cái cảm giác mà cái tinh thần đó mình đi xuống nó rất là sâu thì mình mới có khả năng để lên được những cái thành công rất là cao.
Đúng rồi. cái tinh thần của mình đã đi xuống bao nhiêu thì cái thành công của mình đi lên cao được bấy nhiêu. Thì thật ra qua những cái lần mà nghĩa là bị từ chối như vậy á, nó sẽ giúp cho mình, nếu như mà mình thực sự bản lĩnh á, thì nó sẽ giúp cho mình mà rèn giũa được. Một là cái tâm trí của mình, cái đầu óc của mình nó lạnh lùng hơn. Nó lạnh lùng hơn rằng là sẽ tới một lúc mà các bạn khi mà đã trải qua đủ nhiều thì các bạn chỉ đơn giản nghĩ là nó chỉ đơn giản là một cái ông VC, nghĩa là một cái ông nhà đầu tư khác nữa thôi. Nó có như là một ông nhà đầu tư khác, nghĩa là ông nghĩa là tới một lúc là nghĩa là ông nói cái gì mình cũng không cần quan tâm, mình chỉ biết rằng là mình có thực hiện đúng process. Đó là cái process thường với VC là như thế này nè, nhà đầu tư là người ta gửi email, hai bên giới thiệu với nhau qua email. Sau mình hẹn một cái ngày tuần tới là hai bên sẽ cùng nhau mà lên Zoom để mà hai bên nói chuyện. Hai bên lên Zoom nói chuyện thì sau khi nói chuyện xong thì sau đó là mình sẽ follow up bằng cách là gửi cho người ta cái data room. Thì sau khi data room trong một tuần người ta trả lời, thì chỉ cần mình nhìn qua cái cách đó là nghĩa là mình nhìn qua cái phản ứng người ta trong cái cuộc nói chuyện, mình có thể đoán được là 70% kết quả nó là gì rồi. Thì thật ra tất cả những cái điều này á, nó không phải là một thứ mà sách vở nó có thể dạy. Mà nó là những cái thứ mà phải chính bản thân mỗi người trải qua. Nhưng mà Trung luôn tin đó rằng là khi mà chúng ta đã trải qua cái sự bị reject ấy, nghĩa là cái việc mà bị từ chối ấy, nó đủ nhiều rồi, thì sẽ tới một lúc mà mọi thứ nó được trả giá một cách đầy đủ. Có nghĩa là sẽ tới một cái điểm mà ở đó rằng là cứ bạn gặp 10 người thì nghiễm nhiên rằng là đâu đó là 5 cho tới 7 người thì bạn sẽ được công nhận. Nhưng trước cái điểm đó thì bạn cứ gặp 10 người thì tới 9,9 người là từ chối bạn rồi. Cả của quá trình đó thì tôi nghĩ rằng là mọi founder thì đều phải xác định rằng là nó không phải là một con đường ngắn và nó cũng không phải là một con đường tắt để mà đi tới thành công. Tôi không tin vào những cái gọi là thành công qua đêm. Đúng rồi. Tôi thì luôn tin rằng là cái gì nó dễ đến thì nó cũng dễ đi. Bởi vì tất cả mọi thứ nó đều cần thời gian. Everything takes time. Luôn luôn nhớ rằng là những cái gì mà chúng ta đang làm ngày hôm nay nó chỉ qua là những cái bài test để cho mình trau dồi, mình rèn luyện cái bản thân của mình cho những cái sự thành công trong tương lai. Và mình cứ tự nhắn nhủ tại những cái lúc nào á mà thật sự bạn hụt hẫng và bạn mệt mỏi, bạn hãy luôn nhớ rằng là cứ cố gắng thêm một ngày nữa thôi. Cứ luôn tự nói cứ cố gắng thêm một ngày nữa thôi, rồi mọi thứ nó sẽ tốt hơn. Khi mà chúng thấy nghĩa là một ngày có những cái ngày mà thời điểm mà cái tâm trạng của tôi nó đi xuống nó rất là kinh khủng, và chúng cứ nghĩ rằng là cứ cố gắng thêm một ngày nữa thôi, tự nhiên cứ qua ngày hôm sau cái tinh thần mình nó lại sẽ tốt hơn. Mình lại chấp nhận, nghĩa là cái cơ thể của mình á nó có khả năng phục hồi. Bất kỳ mọi founder startup là vậy, nghĩa là nó sẽ luôn luôn tự cái bản năng là cơ thể nó sẽ tự phục hồi lại. Là phục hồi ở đây là cái tinh thần nó giống như là khi bạn đè nén một cái lò xo ấy, tự nhiên nó sẽ nảy lên lại. Thì qua ngày hôm sau tự khắc là cái tinh thần phục hồi, mình sẽ chấp nhận cái sự thật rằng là mình bị reject, rồi mình sẽ move on, mình sẽ tiếp tục với lại cái con đường mình đang đi. Có một cái điểm chung của những cái người mà trụ được đến cùng ấy, đó là họ có cái sức đề kháng rất là tốt. Và có thể có rất là nhiều người muốn khởi nghiệp, có rất là nhiều người muốn trở thành lãnh đạo công ty, nhưng mà đến một cái thời điểm nào đấy khi mà cái sức chịu đựng của người ta quá rồi và họ sẽ cảm thấy là đây là cái điểm ngưỡng rồi. Nhưng mà tất cả những người thành công thì là những người mà họ đã vượt qua được cái ngưỡng đấy. Ở một cái ranh giới giữa thất bại và thành công thì họ đã vượt qua được. Cái tỷ lệ này nó không hề cao một chút nào. Chung thể hiện vấn đề này cũng như là nói về những cái thất bại của mình nó rất là lạc quan. Đấy là một cái điểm mà rất là điểm sáng của tất cả những cái founder mà họ có thể vượt cạn thành công để bật lên so với những người khác. Chị biết không, nghĩa là em sinh ra ở một cái vùng quê mà chắc là cả cuộc đời này chắc là chị cũng chưa bao giờ chị tới đâu. Nghĩa là chị biết một cái tỉnh nó tên là Quảng Ngãi, chứ thật ra thì khó mà để chị biết được tỉnh Quảng Ngãi nó như thế nào, đúng không? Em sinh ra một vùng quê thì nó khá là bình thường, không ai biết tới. Em cũng lớn lên trong một cái gia đình mà nó cũng bình thường, cũng không ai biết tới. Nhưng mà từ nhỏ giờ thì em luôn luôn tin một cái điều đó là thật ra vốn chỉ mỗi con người mình được sinh ra ấy, mình đều có quyền chọn để mình trở nên khác biệt. Khi trong quá trình mà em làm rất là nhiều thứ nó diễn ra trong cuộc đời startup đó chị, mà nghĩa là nó làm cho cái tinh thần mình nó rất là đi xuống. Tại sao mình là happy với lại cái kiểu đau khổ đó như vậy? Nghĩa là cái happy đó nó không phải là happy theo kiểu mà mình cười mà hạnh phúc đâu chị. Biết là cái kiểu đó thà mình quit cái đó luôn đi, nghĩa là mình nghĩ cái đó luôn đi, mình đi làm cái khác cho nó khỏe rồi. Tại sao mình phải mang những cái áp lực, tại sao mình phải để cho mọi người phải ghét mình như vậy, tại sao mình nghĩa là tại sao mình phải để cho tất cả những cái sự mệt mỏi này? Thì tại sao cái trái tim của mình nó cứ luôn luôn nói mình rằng là ok thôi mình cứ cố gắng đi. Thì thật ra là em tới một thời điểm với chị, nghĩa là em nghĩ rằng là thật ra trong cuộc đời của mỗi người á, em nghĩ là nếu như mà chúng ta xác định được đâu là 3 điều quan trọng nhất cuộc đời mình trong cái từng giai đoạn á, thì nếu mà mình xác định được, mình biết được đâu là 3 điều quan trọng nhất trong cuộc đời của mình á, thì tự khắc rằng là cái trái tim của mình á sẽ dẫn dắt mình và chấp nhận là mọi cái điều đau khổ nhất nó trong cái 3 điều mình chọn nó tới, mình phải luôn luôn chấp nhận.
và mình sẽ luôn luôn mình theo đuổi nó và mình sẽ tìm thấy được thành công. Ví dụ như em nha, thì là người mà luôn đặt cái sự nghiệp lên trên đầu. Em thật ra là không có nhiều bạn, nghĩa là rất là nhiều người biết em và em cũng biết nhiều người, nhưng mà thật ra là em không có nhiều bạn. Em thì không có đặt cái yếu tố liên quan tới bạn bè nó trên đầu. Một, đối với em đó là sự nghiệp. Cái số 2 đó là gia đình. Và cái số 3 đó là cái gì ta? Cái số 3 là cái gì đó, nhưng mà nói chung là đối với em cái quan trọng đó là cái sự nghiệp. Thì dẫn tới cái việc rằng là trong cái sự nghiệp, cái con đường mà em đi theo cái sự nghiệp đó, rất là nhiều thứ mà em nghĩ rằng là nó rất là đau buồn, nó rất là áp lực nó làm, nhưng mà em vẫn luôn vui. Cũng giống như là mỗi khi mà nghĩa là có những cái chuyện mà ví dụ như gia đình em mà bực nhau đi chẳng hạn, mặc dù mình biết là nó bực, nhưng mà tại sao rằng là ngày hôm sau tự nhiên mình lại quen, mình lại chấp nhận, mình quen với những cái chuyện đó. Thì em nghĩ rằng là em thấy rằng là nếu mà giả sử như chúng ta biết là đâu là 3 cái điều quan trọng nhất trong cuộc đời mình, hoặc nếu mà như em đi chẳng hạn, em không biết được cái điều số 2, em biết là 2 cái điều quan trọng nhất đối với em, thì tự khắc là em nghĩ rằng là trong những cái điều mà mình làm, mình sẽ luôn luôn trở nên khác biệt so với những người khác. Mình sẽ làm thành công hơn so với những người khác. Một trong những cái điểm mà chị thấy là những cái người mà họ đã chịu rất là nhiều những cái áp lực, hoặc là những cái gọi là đau khổ đi, hay là cú vấp ngã trong cuộc đời đi, thì bởi vì họ vấp ngã, họ đã cố gắng và họ đã vượt qua được, thì họ nghĩ rằng là ở trên đời này sẽ không còn một cái gì khiến cho họ sợ nữa. Và đấy là cái điểm mà khiến cho họ mà đối mặt với những cái thách thức ở trong tương lai ấy, nó rất là bình thản và rất là bình tĩnh, và đón nhận nó với một cái tâm thế là hãy cứ đến đi, tôi đang chờ bạn đây và tôi sẵn sàng. Cái kiểu là chị cũng đã trải qua và chị hiểu là tại sao mà mọi người mà hỏi tại sao đối mặt với những cái điều này mình lại có thể có tâm thế bình thản như thế, tại sao mình lại có thể chịu đựng được những cái áp lực như này, tại sao mình lại làm việc này, làm việc kia, bởi vì là tôi đã trải qua tất cả những điều đấy rồi, và đến cái thời điểm này đối với tôi nó không còn gì là quan trọng cả. Tôi sẵn sàng đón nhận nó một cách rất là bình tĩnh, bởi vì tôi biết tôi sẽ vượt qua được nó. Có thể mọi người nghĩ rằng là đến điểm này tôi sẽ dừng lại, không, tôi biết rằng là đến cái điểm này nó chỉ là bắt đầu thôi, và tôi sẽ có sức mạnh hơn nữa. Đấy là cái điểm mà chị rất là thích. Sao mà chị làm cái show này, chị rất là vui vì đã tìm được rất là nhiều người có được cái quan điểm đấy, có được quãng đường trải qua nó rất là nhiều chông gai, và họ đã vượt qua với một cái tâm thế rất là bình tĩnh, rất là an nhiên, có nghĩa là bởi vì chúng tôi biết tôi sẽ vượt qua được. Đấy là cái điểm mà chị nhìn thấy ở chung. Đúng rồi, thì khi mà mình đã trải qua đủ nhiều rồi thì mình đã biết tất cả những cái chuyện đó rồi, thì em nghĩ rằng là cái tâm thế của mình đón nhận với những cái sự bị reject của từ nhà đầu tư thì nó trở nên nhẹ nhàng hơn, nó rất là nhiều. Đúng rồi, và điều này đã làm nên cái sức mạnh phi thường của chúng ta. Quay trở lại với Lowship thì hiện tại Lowship phục vụ bao nhiêu khách hàng và đối tác kinh doanh cũng như là đối tác tài xế công nghệ? Hiện tại thì bọn em đang có là 1 triệu khách hàng. 1 triệu khách hàng mà đặt mỗi tháng đó nha, đó là 1 triệu khách hàng mà đặt mỗi tháng. Số lượng mà cửa hàng đó thì bọn em đã có hơn 200.000 cửa hàng mà đăng ký làm thành viên của bọn em. Cửa hàng đây là bọn em nói ví dụ như là cửa hàng tạp hóa đầu đường đi chẳng hạn, hoặc là cái quán cơm tấm ở trong Sài Gòn mình thì là 2 quán cơm tấm, còn ở ngoài nội thì là 2 quán bún chả đi. Thì những cái kiểu quán như vậy thì ở trên bọn em thì có khoảng là hơn 200.000. Hiện tại thì Lowship bọn em đang ở là tại là thật ra là 7 thành phố: Hồ Chí Minh, Hà Nội, Biên Hòa, Cần Thơ, Đà Nẵng, Hải Phòng, Hạ Long. Thì thật ra là em rất là thấy vui, bởi vì là cái team của em càng ngày càng mạnh hơn. Chỉ biết rằng là khi mà em là đầu tư á, là em có một quan điểm về tuyển dụng đó là thật ra suy cho cùng thì em vẫn còn rất là trẻ. Em luôn nghĩ rằng là em còn phải là học rất là nhiều thứ. Thật ra em không có nặng nề với cái chuyện em phải là CEO lắm đâu. Thật ra mọi người hay nói vậy chứ thật ra là em không quan tâm đến chuyện em làm CEO lắm đâu. Em yêu thích cái con đường mình đang đi, em yêu thích cái công ty Lowship, những cái gì mà Lowship đang làm, và em nghĩ rằng là những cái gì mà bọn em đang làm được, nếu mà tới một lúc nào đó bọn em thật sự thành công ấy, những cái câu chuyện mà được kể lại về những cái thực sự bọn em chạy ở trong bên dưới, cái cách bọn em phát triển team, những cái mà em nghĩ rằng là đó là những cái tài sản quý báu mà sau này cái thế hệ startup sau này của Việt Nam á, người ta sẽ kế thừa được rất là nhiều. Shipper thì hiện tại là bọn em đang có là hơn 70.000 cái shipper đang chạy với bọn em. Cái mà em cảm thấy mà em vui nhiều nhất đó là cái việc mà em giúp ích cho cái việc mà những cái bạn mà shipper thường á thì là bọn em không có gọi là tài xế, em thì hay gọi là chiến binh. Các bạn nghe thì chắc là cũng chưa quen nên em sẽ gọi dùng từ shipper. Em không có dùng từ tài xế bởi vì rằng là em không muốn là các bạn là tài xế. Thường nó chỉ hiểu là những người mà chạy tài xế á, thì cái cuộc sống của người ta trước khi làm cái công việc này á, thường là người ta thu nhập không có cao và người ta không có được học hành nhiều. Thì đó là cái thực tế của Việt Nam mình, chứ nó không phải là tại Lowship đâu. Em nghĩ là đó là cái thực tế chung. Thì khi mà em tiếp cận với cái ngành nghề này, thật ra em muốn là người ta cảm thấy tự hào hơn về cái nghề này. Bởi vì là cái nghề chạy xe về cuối cùng nó cũng là cái việc mà nghĩa là người ta kiếm cơm nó chính đáng thôi, chứ nó cũng không có cái gì mà nó ấy cả. Và có những cái người mà nghĩa là em còn giúp ích cho cả một cái gia đình là 4 người, ba mẹ
và 2 con là chạy cho bọn em luôn, nghĩa là 4 người trong một gia đình là chạy cho bọn em. Thì những cái câu chuyện như vậy nó rất là nhiều. Thật ra là bọn em rất là thích cái từ happy, có nghĩa là cái từ mà cái là hạnh phúc á, là em luôn cố gắng là làm sao mà để cho những cái người shipper á, chạy với mình thì người ta phải cảm thấy hạnh phúc, bởi vì rồi nó sẽ có cái chuyện mà shipper người ta nhảy từ bên này qua bên khác. Thật ra cái chuyện đó là chuyện bình thường, nhưng cái quan trọng nhất đó là về thâm tâm của một con người á, người ta luôn muốn tìm một nơi người ta thuộc về. Thật ra không phải ai cũng sẽ nhảy về tiền bạc đâu, tại ra nghĩa là ai cũng muốn kiếm thêm tiền, nhưng mà cái phần đông á, nó sẽ giữ một con người, đó là cái cảm giác mà chúng ta thuộc về. Vì sẽ tới một cái giai đoạn là số tiền mà chúng ta kiếm được nó sẽ ở đâu đó là nó đứng lại thôi. Em nghĩ rằng là sẽ có đâu đó 5% dân số Việt Nam mình thì mới có chuyện mà mỗi năm là tăng lương lên rất là nhiều, nhưng mà phần đông cái dân số Việt Nam mình thì có cái chuyện là lương nó sẽ na ná nhau, nghĩa là na ná nhau, bởi vì cái khả năng kiếm tiền người ta không được tăng lên quá là nhiều. Vậy thì cái gì thật sự nếu giữ họ thì nó không phải là các cái chương trình khuyến mãi, mà em nghĩ là cái cảm giác mà cái người shipper người ta cảm giác thuộc về. Thì chỉ biết rằng là ở trong công ty của em đó là cái team mà quản lý shipper á, là ở trực thuộc trong cái quyền quản lý của em luôn, nghĩa là em là người trực tiếp mà quản lý cái team đó. Với một cái thành phố thì em sẽ có những cái group, thì em thường là em đọc tất cả những cái câu chuyện, nghĩa là những cái gì bạn ấy suy nghĩ. Bởi vì em nghĩ rằng là thật ra nhiệm vụ của CEO thì thường mình hay nói cái chuyện lớn là tôi bận quá, là tôi làm chiến lược, tôi gặp người này người nọ, nhưng mà thật ra là em gặp người này người nọ em không có cảm giác vui nhiều đâu, mà thật ra cái mà nó làm cho em cảm giác vui, hạnh phúc đó là nghĩa là cái việc mà mình có thể tác động, mình thay đổi được cuộc sống của người ta. Bởi vì em có niềm tin vững chắc rằng là muốn kiếm tiền á, thì thật ra nó có rất là nhiều kiếm tiền, nhưng mà nếu mà muốn xem một công ty mà nó thực sự nó thay đổi cái cuộc sống của người dân Việt Nam, tất nhiên là bọn em có giấc mơ để trở thành unicorn, đó là cái tham vọng của em, đó là có thật, nhưng không thể nào trở thành một unicorn nếu mà chúng ta không thể nào thực sự tác động và thay đổi cái cuộc sống của người dân Việt Nam mình theo cách tích cực hơn. Nên là em mới nghĩ rằng là thật ra cái việc mà em quản lý cái team shipper á, thì sẽ giúp cho cái việc rằng là em luôn giữ được cái đôi chân của mình trên mặt đất, mình biết được là người ta suy nghĩ cái gì. Và nếu mà chị chú ý á, tất cả mọi cái dịch vụ ở trong ngành này nè, khi mà bất kỳ một khách hàng nào review, bao giờ cái chuyện mà review cũng bao giờ cũng xuất phát từ cái người shipper. Nếu mà shipper á, mà người ta giao tới, người ta có một cái thái độ gì với khách hàng á, thì khách hàng người ta cũng sẽ đăng lên mạng. Hoặc là nếu mà shipper giao tới mà ví dụ như người ta có hành động đáng yêu gì đó thì người ta cũng đăng lên mạng. Đúng rồi. Hiếm khi mà bởi vì cái dịch vụ, nhưng mà thường là được tác động bởi shipper. Nên là em nghĩ rằng là nếu như em có thể chăm sóc được cái người shipper của em theo một cách mà ở một quy mô lớn, nghĩa là trong một cái quy mô nhỏ là chị có thể làm cái việc A, việc B, việc C cho ông shipper. Nhưng nếu như mà chị nhìn dưới cái cạnh của một CEO, có nghĩa là chị phải làm được những cái hành động như này, tạo ra một cái văn hóa, mà văn hóa nó toàn bộ những cái người ở trong công ty á phải có cái nhiệm vụ phải đối xử tốt với người shipper, thì tự khắc người shipper người ta sẽ phản ánh lại cái hành động đó, nó lên cho cái người khách hàng. Nên đó là cái mà em muốn làm. Và thật sự là qua dần thời gian này em thấy rằng là thật ra rất là nhiều người ta tự hào á. Thì thật ra thường á, thì với khách hàng thì thật ra người ta không quá quan tâm chuyện là đâu là công ty Việt Nam, đâu công ty nước ngoài đâu. Thật ra với khách hàng thì A là dịch vụ mình đã tiện dùng, B là người ta cảm thấy thoải mái nhất người ta đặt. Thì nhưng mà với những người chiến binh á, thật ra người ta có những cái cảm xúc như vậy rất là nhiều. Có mấy lần người ta cũng cảm động, người ta xúc động, người ta nói chuyện với em, người ta xúc động, người ta không nói thành lời được cái việc là bởi vì mình là công ty Việt Nam, cái xong người ta cảm thấy rằng là rất là biết ơn. Thì đó là những cái câu chuyện mà em luôn cảm thấy vui khi mà em làm ở trong cái ngành này. Vậy thì nói cụ thể một chút cái vấn đề về việc cách chính sách cho tài xế hay là shipper hay là như là chiến binh như em nói ấy, nó luôn luôn là một cái vấn đề bất cập, và thậm chí là nó tạo nên rất là nhiều bức xúc cho rất là nhiều tài xế. Và chị đã từng chứng kiến là những cái đợt mà báo chí đưa tin là tài xế đình công. Vậy thì ở Loship như là em nói rằng là tài xế được đối xử rất là khá khác. Vậy thì cụ thể ở đây là nó có những cái khác như thế nào, và em đã có những cái chính sách nào để hỗ trợ cho những chiến binh của mình? Tất cả những cái điều này nó xuất phát từ cái việc là chiến lược của một công ty, có nghĩa là nó không phải là cái chuyện mà nghĩa là chị nói là chị chăm sóc một shipper tốt là chị có thể làm được. Thật ra cái việc mà chị có thể nói và chị có thể làm là hai cái chuyện đó rất là khác nhau. Và mọi thứ nếu mà chúng ta muốn thật sự làm tốt, chúng ta phải biết là đây là sự ưu tiên, cái văn hóa của mình có được support cho cái chuyện đó hay không. Thì chúng ta nói về câu chuyện thế giới động, thì em nghĩ rằng là nếu mà chúng ta biết về thế giới động thì chúng ta đều biết rằng là thật ra mình không nói về Bách mình nói về thế giới động đi ha, thì chúng ta đều biết rằng là thế giới động luôn là một câu chuyện mà nghĩa là cái người chăm sóc khách hàng ở trong đó. Thì mỗi khi mình tới cái cửa hàng thì mình thấy chăm sóc khách hàng rất là đáng yêu, là vui, thì chúng ta thường hay nghe được cái câu chuyện đó. Nhưng mà cái văn hóa đằng sau là cái nó hỗ trợ cái việc mà làm cho customer service như vậy nó được tốt hơn. Ở trong Logic khi bọn em làm cái dịch vụ mà nó là gọi là marketplace, và trong cái marketplace bọn em có 3 cái đối tượng, thì bọn em xếp ưu tiên là một là driver, hai là khách hàng, và ba là merchant. Thật ra xếp như vậy nó không có nghĩa rằng là tôi chỉ chăm sóc ông shipper và tôi không chăm sóc ông merchant. Nó chỉ đơn giản rằng là khi mà chúng ta có một cái sự cố nó diễn ra thì cái tiếng nói là sẽ là tiếng nói mà chúng ta sẽ nghe đầu tiên, và chúng ta cố gắng nghe và chúng ta sẽ phân tích như thế nào. Đó là cái số 1. Cái số 2 nữa đó là
khi mà chúng ta đặt driver lên trên á, thì có thể trong cả công ty người ta không làm tốt, nhưng ít nhất trong cả công ty người ta biết đó rằng là cái công ty này họ đặt cái lợi ích của cái gì đó lên trên hàng đầu, và cái công ty này là người ta đang làm vì cái điều gì. Bởi vì nếu như á, mà nếu là người nhân viên á, người ta đi làm người ta chỉ biết rằng là tôi làm cái này bởi vì công ty nó cho lương tôi như thế này và có sẽ chắc thế này, thì đó là một cái công việc mà người ta dễ tới nhưng người ta dễ đi. Nhưng nếu như chúng ta cho người ta một cái lý do vì sao người ta bắt đầu người ta làm cái công việc này á, cho đối với những người nhân viên đó, cho người ta một lý do vì sao người ta làm này, người ta nhìn thấy được là những cái gì người ta đang làm nó tác động thay đổi một cách tích cực lên cuộc sống của những người shipper á, thì tự khắc nói rằng là những cái người mà nhân viên ở trong công ty mình á, người ta sẽ hỗ trợ những cái người shipper một cách chân thành và liên tục. Người ta luôn luôn sẽ vô thức người ta sẽ tự điều chỉnh được cái hành vi của mình, người ta đối xử với người shipper nó tốt hơn, và khi họ đối xử với người shipper tốt hơn, tự khắc đó rằng là cái người shipper người ta sẽ đối xử ngược lại, nó sẽ được phản ánh lên là cái chuyện này shipper đối xử ngược lại với là khách hàng nó được tốt hơn. Đấy là lý thuyết. Vậy thì có một cái chính sách cụ thể nào ở Logic mà em có thể khuyến khích những cái người chiến binh của mình cảm thấy tự hào về công việc của mình, hoặc là cảm thấy rằng là làm việc cho Logic đúng là một lựa chọn đúng đắn của họ? Em nghĩ rằng là ở tại Logic thì bọn em có rất là nhiều cái chính sách mà để bọn em có thể thật sự mà hỗ trợ cho những người shipper. Chỉ biết rằng là trong các cả thị trường này ha, công ty của em là công ty duy nhất mà cho phép người shipper có thể rút tiền mặt. Thì hình dung đó là nghĩa là shipper khi người ta chạy cho Logic, bản chất là người ta cũng phải kiếm được tiền. Thì kiếm được tiền nó chỉ có hai cách để chị lấy lại tiền. Một là chị lấy thông qua rút thẻ, hoặc là hai là chị lấy thông qua rút tiền mặt. Thì khi cái người shipper người ta chạy cho Logic thì cái việc người ta sẽ được làm đó rằng là nghĩa là người ta luôn luôn có thể lên trên công ty để người ta có thể rút tiền mặt được bất kỳ lúc nào. Vì sao cái điều này nó quan trọng? Bởi vì nếu mà chúng ta chỉ nhìn vào cái thế hệ mà chúng ta đang sống và thế giới chúng ta đang sống á, thì chúng ta sẽ thấy rằng là tiền á, nó nghĩa là tiền bây giờ tiền ở đâu mà trả được, nghĩa là tiền thì thanh toán thẻ cũng được mà thanh toán tiền mặt thì cũng được thôi. Tôi thanh toán thẻ thì nó tiện hơn không, nhưng mà thật ra đó không phải là cái thế giới của người shipper. Thế giới của người shipper là cái thế giới mà nó gọi là unbanked, có nghĩa là những cái đối tượng mà cái khả năng tiếp cận về ngân hàng của người ta nó trở nên hạn chế hơn, và cái việc người ta để tiền ở trong ngân hàng nó cũng sẽ trở nên hạn chế hơn, mà người ta có xu hướng là rút tiền mặt nhiều hơn. Đó là cái số 1, bọn em là công ty duy nhất. Cái số 2, tại mỗi cái thành phố khi mà bọn em phát triển xây những cái gọi là station, hay nói là trạm có nghĩa là ở đó mà cái người shipper á, người ta hay luôn luôn có được 3 cái miễn phí này. Một là rửa xe miễn phí nè, 2 đó là uống trà đá miễn phí nè, 3 là shopping miễn phí. Mình nghe á, thì nó bình thường, nhưng mà thật ra mình mới nhìn lại mình nói thật ra là những cái lúc mà cái người shipper người ta không có đơn thì người ta bản chất người ta làm gì? Người ta ví dụ như mình văn phòng đi, người ta lại mình không có đơn thì mình cũng ngồi bấm điện thoại, hoặc là mình ngồi trong cái phòng điều hòa. Nhưng mà cái người shipper thường là người ta phải ngồi ngoài đường, thì không có đơn thì cái hình ảnh mình thấy là ông ngồi trên cái xe, ông bắt cái xe chân trống giữa lên cái xong ngồi lên cái xe đó. Thì bọn em muốn là nghĩa là người shipper cái việc mà là shopping nó miễn phí, và cái việc mà uống trà đá nó cũng được miễn phí hơn. Đó là hai cái mà đã thể hiện là bọn em quan tâm từ những cái mà nó thực sự nó nhỏ nhất. Và thực sự đó là bọn em có một cái team mà nói là cái team gọi là LDC, Logic Driver Center. Thì đó là cái team này là cái team mà chịu một trong những cái áp lực nhiều nhất, vì team này là team phải luôn luôn nghĩa là có nhiệm vụ là khi nghe bất kỳ một phản ánh gì của khách hàng và nghe bất kỳ một phản ánh gì của cửa hàng, thì nhiệm vụ của team này đầu tiên đó là không được phép đưa ra bất kỳ một cái đánh giá nào, và phải nghe trực tiếp cái câu nói từ cái bạn mà chứng minh mà thực hiện cái đơn hàng đó, để từ đó có thể phán xét lại ngược lại là xem trong cái vấn đề như thế này thì mình xử lý như thế nào. Và về nguyên tắc là không bao giờ được phép là nói là khách hàng sai, khách hàng thì không bao giờ được phép nói sai. Mình chỉ có thể nói rằng là chủ cửa hàng sai, nghĩa là quán ăn á, sai, hoặc là các bạn chứng minh sai, chứ về nguyên tắc là không bao giờ được phép nói khách hàng sai. Và Logic thì cũng không được phép là nói là khách hàng sai. Nhưng nếu như trong trường hợp về chứng minh sai thì mình phải xử lý như thế nào? Thì nó là những thứ mà cái sự chu đáo, cái sự ân cần khi mà mình làm thực tế thì mình thể hiện và phản ánh lên để cho người ta có thể được cảm nhận, và người ta cảm thấy rằng là mình thật sự trân trọng cái người mà người ta chứng minh như vậy. Chị biết rằng là trung bình á, là một cái người chứng minh mà chạy cho Logic thì cái tuổi thọ trung bình mà người ta chạy á là từ 2 năm cho tới 2 năm rưỡi. Thế còn sau đấy thì họ sẽ không làm cho Logic nữa, hay là họ chuyển nghề, hay là như thế nào? Nó có hai kiểu, một là người ta về quê, một là người ta về quê, hai là cái kiểu mà người ta bắt đầu đi làm công việc chính thức. Thì khác những cái nhiệm vụ khác, thường những cái nhiệm vụ khác là cái tuổi đời của cái người chiến binh á, người shipper là nó cao hơn, từ 35 trở lên, từ 30-35 trở lên. Nhưng mà tại Logic thì cái tuổi đời của chiến binh shipper thường là nhỏ,
bởi vì về cơ bản chiến lược của Lordship đó là muốn tái định lại cái hình ảnh của người chiến binh. Thì cái nghĩa là tới 40% cái người shipper người ta đang chạy cho Lordship là cái độ tuổi là từ 18 cho tới 25. Nếu mà các bạn mà giao hàng là từ 18 năm, có nghĩa là bạn ấy còn đang rất là trẻ, hoặc là bạn ấy đang là sinh viên, hoặc là bạn ấy đang là trong giai đoạn mà mới ra trường và đang đi tìm kiếm công việc đầu tiên hoặc là công việc thứ hai. Ngoài điểm mạnh ra thì còn có điểm yếu nào mà em tự nhận thấy là Lordship cần phải cải thiện cho tương lai? Một cái thực tế mà chúng ta nói thì Lordship nó vẫn là còn cả một cái chặng đường trong cái việc mà thiết lập được một cái mức độ visibility, mức độ hiện diện nhất định ở trên cái thị trường. Thường cái việc mà thiết lập cái mức độ hiện diện này nó sẽ tới từ hai việc. Việc số 1 á, là bạn đi trên đường có bao nhiêu điểm mà nhìn thấy cái chữ Lordship, đó là việc liên quan tới việc mà quảng cáo này nọ. Và cái số 2 nữa là trên đường khi bạn đi thì bạn thấy bao nhiêu cái người tài xế, người shipper á. Thì đây là hai việc mà về mặt long term là Lordship cần phải làm, cần phải đạt được. Thật ra hai việc này thì nó trở nên dễ dàng hơn khi mà Lordship có được nguồn lực về tài chính. Vì bản chất rằng là khi mình có được nguồn lực tài chính thì nó support cho mình những cái kế hoạch liên quan đến mở rộng liên quan thiết lập những cái vị trí mà Lordship có thể gia tăng được mặt hình ảnh quảng cáo ở trên khi mà người dùng đi trên đường, hoặc là người ta truy cập vào các cái trang digital chẳng hạn. Các trang digital ví dụ như là lên Facebook, lên TikTok, lên YouTube. Và cái số 2 nữa là đi ngoài đường thì thông qua cái việc là mình gia tăng liên quan tới việc là số lượng shipper. Thực ra hai cái việc này thì bản chất là trong thời gian ở đây Lordship cải thiện được rất là nhiều. Và qua dần thời gian, nếu mà không có gì thay đổi trong vòng 6 tháng nữa thì cái mật độ shipper, nghĩa là mật độ mà mọi người nhìn thấy về Lordship nó còn dày hơn gấp 5 lần so với hiện tại. Đó là cái số 1. Cái tiếp theo nữa, nói cho cùng thì cái việc mình nghĩ là Lordship vẫn là một công ty Việt Nam thì chúng ta có cái điểm mạnh là local, nhưng có điểm yếu là local. Local ở đây rằng là thật ra là cái số phận của một công ty startup thường nó đi lên và đi xuống cùng với là số phận của một đất nước. Có nghĩa rằng là nếu mà cái startup á, mà ở trong một cái xã hội mà xã hội nó đang đi lên thì công ty nó sẽ được lợi, bởi vì là nhiều cái nguồn vốn nước ngoài nó đổ vào. Nhà đầu tư á, trước khi người ta đầu tư vào công ty startup, cái vấn đề đầu tiên luôn luôn là cái market. Cái market đó nó ít nhất là nó phải có được sự ổn định, nó không có bị diễn ra những thứ mà nó lùm xùm. Như chúng ta nhìn thấy cái câu chuyện của Myanmar đi, giờ gần đây đó là bạo động này nọ, những cái vấn đề liên quan tới cái chính trị thì đó là những cái điều nó không tốt trong cái việc mà liên quan tới đầu tư. Thì Việt Nam mình là may mắn là một cái đất nước mà thứ nhất là chúng ta rất là sự ổn định về mặt chính trị, và cái số 2 đó là chúng ta có một cái sự tăng trưởng về mặt GDP, và trong 5 năm nữa nếu mà không có gì mà thay đổi thì chắc chắn Việt Nam sẽ trở thành một trong những nước mà có GDP tăng cao. Chúng ta chưa biết là chúng ta sẽ ở đâu, nhưng mà ít nhất chúng ta nằm trong top mà tăng trưởng về mặt GDP thế giới. Chúng ta có thể nhìn thấy hiện tại chúng ta đang trong một khoảnh mà lockdown nó hơi tồi tệ, nhưng cái sự tồi tệ ở đây là nó tạm thời. Nếu mà chúng ta nhìn cả một cái chặng đường, chúng ta nhìn vài năm thì chúng ta thấy là cái lockdown đây thật ra nó cũng là một thứ mà nó có thể làm cho một vài nhà đầu tư nản, một vài công ty sản xuất người ta di chuyển hàng hóa đi ra chỗ khác, nhưng đây cũng chỉ là tạm thời thôi, chứ nó không thay đổi được cái bản chất là Việt Nam vẫn là một đất nước đi lên. Tuy nhiên cái là cái điều quan trọng nhất là bởi vì mình là startup nên làm cái việc mình khả năng tiếp cận nguồn lực tài chính nó sẽ vẫn hạn chế hơn so với những cái công ty khác ở trên thị trường. Đó là cái không thể phủ nhận. Vậy nên đó là chưa bao giờ có việc mà nghĩa là cạnh tranh việc giảm giá này nọ nó là một thứ mà Lordship theo đuổi. Thật ra mình chưa bao giờ nghĩ rằng là Lordship có đủ nguồn lực để mình có thể thay đổi những cuộc chơi liên quan tới cái việc mà giảm giá này nọ, giảm giá rồi trợ giá này nọ. Chúng ta buộc phải làm theo một cách nào đó khác hơn, làm sao để cho chúng ta vẫn phải để cho người dùng phải nói về chúng ta rất là nhiều, làm thế nào để cho chúng ta liên tục có thể duy trì được cái mật độ xuất hiện của mình ở trên tất cả những cái nơi mà có người dùng, để từ đó chúng ta tiết kiệm được tiền quảng cáo. Và cái cuối cùng đó là dù gì thì Lordship vẫn là một công ty trẻ. Thì công ty trẻ thì dẫn tới cái chuyện rằng là nghĩa là một trong những công việc mà dạo gần đây nhất mà mình phải làm đó là phải đi tìm kiếm, và hay nói rằng là mình muốn xây dựng cái đế chế thì mình phải quy tụ người tài ở trong cái tổ chức đó lại. Thì việc của mình làm nhiều đó là phải xây dựng cái team nó mạnh lên. Và cái team, để mà cái team nó mạnh lên thì mình phải xây dựng là phải tìm những người mà nó phù hợp với lại cái culture của mình. Cái culture của một công ty startup thì thường nó phải là máu lửa, nó phải là những cái người mà xông xáo muốn chinh chiến, chứ còn ví dụ như mà mình 9 to 5 thì nghĩa là từ 9 giờ sáng đến 5 giờ chiều thì nó sẽ hơi khó. Thật ra là nó chỉ là những cái sự ưu tiên của con người thôi. Cái là nếu mà một người mà muốn chọn là việc làm từ 9 giờ sáng 5 giờ chiều, thật ra cũng đúng thôi, vì đó là quyền con người. Nhưng mà những người như vậy thì thường cái văn hóa nó không phù hợp lắm với lại cái văn hóa của startup. Và nếu mà mình muốn chọn được một người mà nghĩa là người ta sẵn sàng cống hiến như vậy thì mình cũng phải chấp nhận cái chuyện như vậy. Hoặc là những người đó cái năng lực có thể người ta sẽ hạn chế hơn chẳng hạn,
thì nó luôn luôn có những cái sự trade off đó. Thì vậy thì về cuối cùng cái công việc của mình á, thì là phải là đi tìm những người mà phù hợp là cái culture này để đưa leadership lên cái tầm cao mới mà những người đã có kinh nghiệm rồi. Vừa rồi đang được nghe Trúc nói về cái văn hóa công ty, vậy thì theo bạn thì điểm nổi bật về văn hóa công ty của Logic là gì? Một cái doanh nghiệp thì thường chúng ta sẽ nói về core value. Core value thì là giá trị cốt lõi, nhưng mà thật ra trong Logic thì có 6 cái giá trị cốt lõi, nhưng mà cái giá trị mà mình thích nhất đó là khách hàng là thượng đế. Tiếng Anh thì là customer obsession. Sẽ tới một cái thời điểm mà khi mà chúng ta cần đưa ra một quyết định, đó là một quyết định mà nó không có một cái ranh giới rõ ràng về thế nào là đúng và thế nào là sai. Như chúng đã nói là chúng không có suy nghĩ về việc rằng là chúng là CEO hay không. Chúng nghĩ rằng là cái quan trọng nhất của một công ty đó là nó có khả năng đưa ra được quyết định, mà cái quyết định đó nó phải đúng với lại cái người mà mình đang phục vụ, và cái người mình đang phục vụ đây là khách hàng. Thì khách hàng chỉ cần nói đúng thì ông CEO mà nói ngược lại ý của khách hàng, nghĩa là ông CEO đang sai. Và cái nhiệm vụ duy nhất của công ty đó là không phải đi làm hài lòng bất kỳ ai trong công ty, cũng không phải đi hài lòng cho cái ông CEO, người đứng đầu công ty hay founder, mà đi cần hài lòng là hài lòng cho khách hàng. Trong vấn đề phát triển product nha, là team tech á, team ít người thì có vấn đề của team ít người, và team nhiều người thì có vấn đề của team nhiều người. Thì cái team nhiều người đó là khi mà chúng ta có nhiều người rồi ấy, chúng ta sẽ bị một vấn đề là không biết cái tính năng nào nên phát triển và không biết tính năng nào nên ưu tiên, không biết tính năng nào phát triển tiếp theo. Thì cái việc mà chúng ta đưa khách hàng vào trọng tâm trong cái việc mà chiến lược của một công ty ấy, nó sẽ giúp việc rằng là nếu như khách hàng người ta nói rằng là tôi nghĩ cái tính năng này là phù hợp, thì cái công ty nên cân nhắc và suy nghĩ về cái điều đó nó nhiều hơn. Bởi vì đơn giản là khách hàng chính là người chỉ dẫn cho mình trên cái con đường mà chúng ta hoàn thiện cái sản phẩm nó được tốt hơn. Bởi vì chỉ có khách hàng, nếu như mình lắng nghe khách hàng thì mình sẽ biết cách chiều lòng khách hàng, và khi mình chiều lòng được khách hàng thì khách hàng người ta sẽ không bao giờ người ta rời bỏ mình. Đấy là cái văn hóa của cái người làm ở trong công ty Logic đối với khách hàng. Vậy thì trong cái team của Logic ấy, thì cái văn hóa của công ty trong việc là đối nội nó có cái gì mà nổi bật để khiến cho các bạn trở thành một cái team gắn kết? Mình có một cái account trên SlideShare được inspire bởi Netflix, là cái việc mà các bạn CEO hình như là Rick Hastings như vậy, là bạn ấy share luôn cả cái deck mà gọi là company core value á. Mình nghĩ nó hay quá ha. Mình với lại các bạn ở trong team thì mới bắt đầu làm theo. Thì ở trong Logic thì có 2 cái deck. Thì một cái deck đầu tiên đó là dành cho việc nói về giá trị cốt lõi của người Logic là như thế nào, và một cái deck thứ hai đó là nói về cái việc rằng là các cái giá trị cốt lõi và thế nào một leadership ở trong Logic. Thì tất cả mọi nhân viên nào mới vô thì đều được yêu cầu là phải đọc qua 2 cái deck này. Bảo là các bạn có thấm nhuần hay không thì thật ra là các bạn hơi khó để cho các bạn, nghĩa là ở Việt Nam mình cái khái niệm mà liên quan tới core value nó không có mạnh đâu. Thật ra là chỉ có những công ty mà đi đầu, ví dụ như là Thế Giới Di Động thì hoặc là Thế Giới Di Động hoặc là Viettel hoặc là Vin á, thì là những công ty mà làm mạnh về core value. Thì hồi xưa chúng ta là có rất là nhiều công ty gia đình. Thì trong công ty gia đình mà thì là một gia đình thì ví dụ người khác thì làm sai được, nhưng mà con tôi làm sai thì tôi bỏ qua. Thì công ty gia đình thường bị, và đó thì cái vấn đề mà core value nó không có quan trọng. Nhưng mà khi những công ty thế hệ mới đây đó, thì cái vấn đề mà core value nó được thúc đẩy nó nhiều hơn. Trong Logic thì có 6 cái giá trị cốt lõi. Thì cái giá trị cốt lõi số 1 đó là khách hàng là thượng đế. Cái số 2 á, là be supportive, đó là mình nói theo tiếng Anh đi cho nó dễ tư duy. Be supportive. Cái số 3 đó là integrity. Thì cái integrity ở đây nó là một cái từ rất là hay ở trong tiếng Anh nha. Nghĩa là integrity ở đây nó là nghĩa là chính trực. Thì thật ra rất là nhiều công ty ở Việt Nam mình cũng hay dùng cái từ integrity, đây là một trong cái giá trị cốt lõi. Chính trực ở đây có nghĩa là ví dụ như bạn nói cái câu đó, thì câu đó nó phải định nghĩa bạn là ai. Cái nghĩa là câu đó nó nghĩa là nếu bạn nói là cái ngày Chủ nhật đây là tôi làm xong, thì cái câu nói đó của bạn nó phải thể hiện là bạn là, nghĩa là bạn cam kết ra thì bạn nói câu đó. Còn nếu bạn không cam kết thì đừng có nói cái câu đó. Cái sự chính trực ở đây nó còn là có việc rằng là tất cả mọi vấn đề liên quan tới tiền bạc bạn phải ứng xử cho nó đúng. Tức là tiền của công ty thì bạn không có được phép phải làm những cái chuyện mà nó ABC mà nó mang tính liên quan tới cá nhân, bởi vì cái điều đó thể hiện bạn không có chính trực tí nào. Cái số 4 nữa là ownership. Khi mà chúng ta đi làm á, thì chúng ta hay bị một cái khái niệm là làm chủ hay là làm công, đúng không? Nhưng mà thật ra là qua dần thời gian ấy, khi mà những công ty thế hệ mới nó phát triển lên á, thì cái việc là phân phối tài sản và phân phát tài sản ở trong công ty nó trở nên rộng rãi hơn. Hồi xưa công ty gia đình thì chúng ta chỉ có đi nhận lương cứng thôi. Một qua dần thời gian khi mà những nhân viên mà cống hiến xứng đáng thì người ta bắt đầu được chia cổ phiếu nhiều hơn. Thì nhưng mà thì cái việc mà khi bạn được chia cổ phiếu có nghĩa là bạn cũng đang là một người chủ công ty rồi. Thì ownership này có nghĩa là cái gì bạn làm ra trong công ty này thì bạn cũng phải có trách nhiệm, mà nghĩa là bạn là người chủ, bạn có trách nhiệm phải thay đổi. Nửa đêm mà khách hàng nói, ví dụ khách hàng nói là tính năng bị lag không vô được, thì nếu bạn là người làm ra cái đó thì bạn phải là người đi sửa.
và phải chịu trách nhiệm toàn bộ từ đầu tới cuối cho tất cả những cái gì mà bạn làm. Ở Việt Nam mình thật ra là nghĩa là cũng nhiều người bị cái chuyện rằng là mình làm ra đó, nhưng mà cái việc mà maintain á, cái việc mà nghĩa là duy trì nó là để cho người khác làm, thì nó không phải là cái giá trị cốt lõi của Lordship. Là cái vấn đề này nó cũng không phải là cái vấn đề mà các startup đặt lên hàng đầu, nhưng mà chị hỏi vấn đề này bởi vì là Lordship cũng đang là phát triển khá là nhanh và mạnh trong thời điểm hiện tại, và cũng được rất là nhiều nhà đầu tư quan tâm ấy. Thì mình muốn tìm hiểu một chút công ty startup mà chị đã làm trong trên quốc tế thì thường là sẽ có cái kênh nội bộ, ví dụ như là Notion hay là Trello để mà giao tiếp với nhau. Và cái kênh Hồi xưa chị có hay dùng Notion không? Hồi xưa chị có hay dùng Notion, bây giờ chị có dùng không? Hiện tại vẫn đang dùng Notion. Vậy ở công ty chị dùng trước đây là Trello, xong rồi đó chuyển sang Notion. Thì trong đấy họ sẽ có những cái mảng của các nhánh khác nhau, như là team kỹ thuật như này, team về media như này, team marketing như này, team executive management thì ở chỗ này. Thường là các công ty nước ngoài thì họ sẽ dùng cái kênh communication của công ty thường là Slack, và trong Slack đấy cũng có rất là nhiều cái kênh khác nhau để có thể giao lưu với nhau. Và có một cái điểm ấy mà chị rất là thích ở công ty các startup ở nước ngoài ấy, đó là họ có peer bonus cho những cái người ở trong công ty ấy. Mỗi một người chỉ có thể đưa cho những cái đồng nghiệp của mình 2 cái peer bonus thôi, và họ phải suy nghĩ rất là kỹ trước khi họ đưa cái peer bonus đấy. Peer bonus đấy là cái gì? Là những cái dòng reviews. Tại sao tôi lại đánh giá cao anh này trong cái quý này, và tôi muốn gửi cái peer bonus này cho anh ấy. Thì ngoài cái việc là review những cái thành tích của anh ấy ra, thì còn được cái peer bonus đồng nghĩa với việc là tiền. Không nhiều đâu, nó chỉ là một cái chiếm phần rất là nhỏ so với cái lương, nhưng mà mỗi một tháng, mỗi một quý khi mà người ta được nhìn thấy cái peer bonus đấy, người ta cảm giác là hãnh diện, hóa ra là cái công sức của mình đã được ghi nhận đấy, thì chúng ta cảm thấy hân hoan hơn. Thì đấy là cái điểm mà chị rất là thích ở những công ty startup nước ngoài. Thật ra khi mà công ty nó còn bé, ví dụ như công ty chị mà dưới 100 thì thật ra là ông này biết ông nọ thì nó rất là dễ. Nhưng mà khi mà công ty mà từ 200 tới 500 rồi đó, thì lúc đó nó không còn chuyện mà nghĩa là CEO có thể biết mặt từng nhân viên, hoặc là từng nhân viên biết mặt các phòng ban khác. Thật ra thì lúc đó nó cần một cái khái niệm lớn hơn trong việc mà điều hành công ty. Thì đó là lý do tại sao mà em nói đó là công ty mà bé, nghĩa là công ty mà ít nhân viên thì cái core value nó không quan trọng, nhưng mà khi công ty càng ngày càng lớn đó, core value nó rất là quan trọng, nghĩa là nó là định nghĩa chung trong cái việc là công ty này đang hướng tới cái điều gì. Thì đó là cái số 1. Cái số 2 nữa là vì em cũng là công ty Việt Nam nên em cũng thể hiểu rằng là tại sao các công ty Việt Nam thường người ta gặp khó trong vấn đề này. Người ta xuất phát bởi vì hai cái số 1 là người ta không có budget cho tất cả những cái này. Nói vấn đề budget thì nghe nó hơi to tát, nhưng mà thật sự rằng là thường á là người ta sẽ không quen với cái việc rằng là chi cái gì nó ngoài trong những cái hoạt động liên quan trực tiếp mang lại doanh thu cho công ty. Thì giữa cái chuyện này nó hơi khó. Và cái số 2 nữa là cái resort để mà một người nào đó dedicate để mà làm cái điều này. Ví dụ như mình nhìn là cái này việc nào nó bé nè, nghĩa là có thể giao cho một phần extra, mình hiểu nó, nhưng mà nghĩa là bản chất là cái extra thường á là ở Việt Nam mình một cái team extra mà công ty startup từ nó không có lớn, nó chỉ đã là 1 hoặc 2 hoặc 3. Và nếu như mà cái team á mà nghĩa là cái team đó nó không lớn mà nó có quá nhiều việc cần phải làm á, thì thường cái bạn extra sẽ bị overload. Thì đó nghĩa là cái chuyện mà nghĩa là những cái chỗ mà cho phát triển văn hóa của công ty, những cái đặc tính công ty đó, thường nó không được duy trì, không được phát triển nào. Đúng rồi, đấy là một cái điểm mà chị cũng rất là tò mò khi mà phỏng vấn các công ty Việt Nam, thì luôn luôn muốn hỏi là muốn tìm hiểu là xem là các bạn đang xây dựng văn hóa công ty như nào. Nhưng mà thực ra thì kể cả các công ty nước ngoài thôi, trong giai đoạn đầu thì chúng ta có quá nhiều khó khăn, quá nhiều vấn đề để lo, thì cái vấn đề này chúng ta không thể nào ưu tiên nó lên hàng đầu được. Đấy là điều hoàn toàn bình thường. Như em nói là đúng là khi mà quy mô công ty nó phát triển ra ấy, thì cái cách mà chúng ta xây dựng văn hóa công ty chắc chắn nó sẽ phải khác. Ví dụ như Google ấy, họ có một cái thank God it's Friday ấy, thì họ chuyển thế nào thank Google it's Friday, bởi vì là mỗi một thứ Sáu ấy thì làm chẳng hạn như 4 giờ thì hết giờ làm việc đi, thì bắt đầu 3 giờ là cả công ty sẽ có một cái party. Trong mỗi một cái thứ Sáu ấy họ sẽ có một cái team riêng. Team của tuần này là team Việt Nam chẳng hạn, thì cái team của Việt Nam này sẽ có những cái phụ trách trong cái việc là hôm nay mua những bánh trái gì của Việt Nam, hoặc là có những cái hoạt động gì của Việt Nam để cho mọi người cùng join theo. Đấy, kiểu như thế. Thì có nghĩa là mỗi một công ty khi ở một cái thời điểm nhất định, ở một cái giai đoạn nhất định và cái quy mô nhất định, thì họ sẽ có cái cách xây dựng văn hóa công ty để gắn kết mọi người với nhau riêng. Cũng rất là mừng khi mà Lordship có rất là nhiều điểm nổi bật để mà những cái người mà làm trong Lordship có thể nhận diện mình là tôi chính là thành viên của Lordship. Vậy thì theo em ấy thì đâu là cái điểm khó khăn hay là cũng như cái điểm thuận lợi của Lordship ở thời điểm hiện tại khi mà thành lập và xây dựng team? Thì thường á thì phần em gặp nhiều khó khăn hơn. Ví dụ em là người rất đề cao cái việc mà làm việc chăm chỉ, bởi vì em luôn tin vào việc là nếu mà mình làm một công ty bé, bản thân mình cũng là nghèo hơn người ta rồi. Nghĩa là chưa nói tới khía cạnh công ty, mình bản thân cá nhân, cuộc sống cá nhân của mình đó, mình đã nghèo hơn người ta. Bây giờ nếu mà mình không làm việc chăm chỉ hơn người ta thì làm sao mình ăn được người ta,
đó là mới nói cá nhân thôi chứ mình chưa nói công ty. Nên là em là một trong những công ty tech duy nhất mà bọn em còn làm thứ bảy. Thì chị biết rằng là bọn em vẫn làm thứ bảy, thì thường thì bọn em gặp nhiều nó bất lợi trong việc mà tuyển dụng ứng viên bây giờ, trong việc mà vẫn còn đi làm thứ bảy. Nhưng mà bảo là bọn em có dự định là thay đổi điều này về dài hạn hay không, thật sự là bọn em không có dự định là thay đổi về điều này về dài hạn. Nhưng bọn em cố gắng là tạo cho nhân viên một cái môi trường thoải mái, là bọn em không có check in. Thường thì tới mấy giờ cũng được và về mấy giờ cũng được, nhưng mà bọn em vẫn người ta đề cao cái việc bạn cần phải làm việc chăm chỉ, và đó là chúng ta, đây là số phận của chúng ta. Đó là cái số 1. Cái số 2 nữa là bọn em á, thường thì cố gắng là cắt giảm các cái quyết định, có nghĩa là một người nhân viên, ngay cả nhân viên mới vào thì bất kỳ ai cũng có thể đưa ra được một cái quyết định ở trong cái phạm vi công việc của người ta. Và thường thì ngay cả tất cả mọi cái vấn đề của em á là không bao giờ được phép cho phép là quá 4 người đưa ra quyết định. Những cái vấn đề nhỏ thì một mình mà quyết định. Nhưng mà chỉ biết là ví dụ như trong một cái tờ mình thanh toán tiền đi, bất kỳ một cái nhân viên nào viết lên thì không quá 4 người được phép ký vào trong cái tờ đó. Ví dụ như chị công ty bé á, thì thường là CEO sẽ ok là đẩy lên line manager có xong đỡ qua cho CEO. Công ty bé thường vậy, mà bây giờ công ty của em là 300 nhân viên rồi, mới chiều nay thì bọn em thống kê lại là 300 nhân viên. Chỉ hình dung là 300 nhân viên thì nó sẽ có rất là nhiều bộ phận. Bây giờ chỉ hình dung một bạn ở Cần Thơ, bạn đề xuất mua cái gì đó thì bây giờ bạn đó chỉ cần gửi ra, bạn chỉ cần là bạn đó một chữ ký của nó và 3 chữ ký nữa là bạn ấy sẽ được phép mua. Thì việc của em đó là cố gắng là giảm tất cả mọi cái cấp bậc để đưa ra quyết định, bởi vì em cho phép là nhân viên có quyền để mà đưa ra quyết định một cách tối đa nhất có thể. Thì đó là cái việc mà nghĩa là em muốn tăng lên cái tính mà nghĩa là ownership của từng bạn nhân viên ở trong cái công ty của mình. Về mặt là employer branding thì thật sự là bọn em đang nỗ lực trong cái việc mà nghĩa là cố gắng là làm employer branding của em nó tốt hơn để cho nhiều người có thể biết hơn. Thì em nghĩ rằng là employer branding, nếu mà xét về chiều dài của Việt Nam thì thật ra em nghĩ là employer branding của mình nó cũng ở tại Việt Nam này, thật ra tất cả mọi người chỉ đang trong quá trình là học thôi, chứ em nghĩ là chưa có một ai mà nam thực sự làm employer branding mà nó thực sự tốt đâu. Nó chẳng qua là công ty này làm tốt hơn công ty kia, chứ nếu mà chúng ta xét ở trên một cái phạm vi là global thì em nghĩ là chưa có một công ty nào của Việt Nam mà ở một standard mà nó đủ thực sự cao. Em nghĩ là ở Việt Nam mình có rất là nhiều người làm HR giỏi, nhưng những người HR nó họ không tới từ background tech, nhưng mà thường người ta tới từ những cái background là người ta đi làm rất là nhiều công ty khác trước đây. Và cái chiều sâu của công ty tech của Việt Nam mình nó cũng chỉ mới hơn, dẫn tới việc rằng là để những người HR thật sự hiểu những người tech, đưa ra chính sách mà có thể đáp ứng và có thể thu hút được người tech, nó vẫn còn là một thứ mà nó rất là mới mẻ. Và HR học, CEO học, và tất cả chúng ta cần phải học để mà chúng ta làm sao để thu hút được cái người ứng viên nhiều hơn. Thì chỉ biết rằng là thật ra ở Việt Nam mình hiện tại để mà chúng ta thu hút ứng viên thì đa phần là chúng ta dùng nhiều vào cái vấn đề liên quan tới lương là để chúng ta thu hút. Nhưng mà em tin rằng là lương nó chỉ là một phần, cái quan trọng nhất là chúng ta làm về employer branding. Employer branding nó đây được chỉ là gì, nó không phải là cái chuyện của việc làm thương hiệu, nó là cái chuyện mà nó xây dựng một cái culture ở trong đó. Chúng ta xây dựng giống như là Thanks God hay là Thank Google, It's Friday nó như lúc nãy chị nói, thì nghĩa là nó là bản chất là nó là những cái culture mà nó define cái văn hóa, nghĩa là nó định nghĩa một cái văn hóa, nó thu hút ứng viên để cho người ta cảm thấy rằng tôi apply vô công ty này, đây là một cuộc sống chứ đây không phải là một cái công việc, mà đây cả một cuộc sống ở đây và tôi cảm thấy hứng thú ở đây. Thì em nghĩ rằng là nó vẫn là một chặng đường mà em phải học, mà em phải cải thiện, mà em phải làm cho nó tốt hơn. Nó có thể là công ty A ở Việt Nam làm tốt hơn công ty B ở Việt Nam thiếu, nhưng mà thật ra em nghĩ rằng là ở Việt Nam mình thì chưa có một công ty nào làm employer branding mà nó thực sự nó đã ở một standard, một tiêu chuẩn mà nó thực sự cao. Chẳng qua là một vài người ta làm tốt hơn thì người ta đi trước công ty khác một xíu, nhưng mà cái khoảng cách nó không quá xa. Bây giờ nói một cái cụ thể mà ngắn gọn nhất thì điểm gì khiến cho Logip có thể giữ được nhân viên giỏi? Bọn em sẵn sàng tăng lương cao, một năm thì bọn em có 2 buổi là review performance. Thì thật sự rằng là nghĩa là trong tất cả các buổi review performance thì đa phần thì rất là nhiều bạn trong đó được tăng lương. Tất nhiên là review performance không có nghĩa là tất cả được tăng lương, vì tăng lương nó phải dựa vào cái performance thực tế của bạn trong vòng 6 tháng gần nhất. Nhưng mà cái thực tế rằng là nó là một cái cơ hội mà nó giúp cho tất cả mọi người ngồi nói chuyện với nhân viên một cách nó thoải mái, nó open. Cái người mà line manager thì phải lắng nghe cái người nhân viên thì có thể chia sẻ được người line manager. Thì điều đó mở ra một cơ hội là những người giỏi người ta có quyền nói lên nguyện vọng và mong muốn chính đáng của người ta trong việc người ta liên quan tới lương bổng và thu nhập này nọ. Thì em nghĩ đó là một trong những cái mà nó thực dụng nhất trong cái việc mà bọn em muốn thể hiện trong việc mà bọn em muốn giữ nhân tài. Đúng rồi. Thực ra thì cái việc mà nhân viên có thể nói lên tiếng nói của mình cũng là một cái điểm rất là hay, bởi vì là không phải các công ty nào mà nhân viên cũng dám nói lên tiếng nói của mình. Họ có thể nói tự do, nói lên cái tiếng nói của mình, thì đó là một cái điểm rất là tốt, bởi vì là họ sẽ cảm thấy rằng ở công ty này khiến cho họ cảm thấy thoải mái khi là chính mình và là một phần của công ty nữa. Đấy là cái điểm mà chị nghĩ rằng là
các công ty nhỏ hay dù là nhỏ thôi, nếu mà có thể duy trì được thì nó sẽ rất là tốt cho cái môi trường văn hóa công ty của mình. Ở Việt Nam mình thì thực ra chúng ta vẫn đang sống ở trong, nghĩa là cho dù chúng ta có làm tốt đi đâu nữa thì chúng ta vẫn đang sống trong đất nước văn hóa mà nó châu Á. Thì nó vẫn là một cái vấn đề mà nghĩa là sếp và nhân viên nó vẫn luôn luôn là bị đặt nặng. Thực ra bọn em cố gắng là giảm thiểu tất cả mọi thứ nhiều nhất có thể. Bọn em cố gắng là tăng lên quyền quyết định của lần nhân viên, nhưng mà suy cho cùng thì chúng ta vẫn đang sống ở trong một cái văn hóa nó tổng quát về việc rằng là cái định kiến về sếp và nhân viên thì nó rất là nặng. Thực ra thường á là nếu mà tới nhân viên, tới công ty mà không thấy gái xinh á thì chúng ta công ty đó là còn là startup mà nó rất là nghèo. Nếu mà tới công ty á, mà bắt đầu mà thấy gái xinh hơn một xíu thì công ty này chứng tỏ là mới nhận được vốn. Mà tới công ty mà thấy toàn hoa hậu á thì có nghĩa là hoặc là công ty nào có lợi nhuận, hoặc công ty nhận được rất nhiều tiền. Tại sao? Thì đây là cái mà bọn em giỡn với nhau thôi, cái nghĩa là, nhưng mà đó là từ cái quan sát của em, chứ còn thật ra em nghĩ là các bạn nữ ở Việt Nam mình làm rất là giỏi. Thật ra ví dụ như là khi mà em làm á, em đi làm ví dụ như Duyên này nè, thật ra em thấy các bạn nữ đều rất là giỏi. Thế em nghĩ lại á, là cuộc đời startup đó là nếu mà bọn em là của cái đây 3 năm ấy, thì chắc là em không có tuyển được như là Duyên đâu. 3-4 năm, nghĩa là lúc mà mới đầu làm đó ship thì em chắc là không tuyển được 2 bạn đâu, bởi vì thực sự là cái số 1 là cũng không có nhiều cái để các bạn làm. Cái số 2 đó là lúc đó bọn em cần phải đang lo cơm từng bữa, thì nó rất là khó để cho các bạn có thể làm để dùng được hết năng lực của các bạn. Nhưng khi mà công ty tới một quy mô nó phù hợp hơn thì các bạn nhảy vô thì nó lại là đúng, bởi vì lúc đó cái năng lực của bạn nó sẽ được triển khai, nó sử dụng nhiều. Thì là chị không đồng ý với Trung nhá, tại vì là phụ nữ ấy có rất là nhiều người họ dám làm, dám lăn xả với các startup. Ví dụ như chị rất là thích làm cho những công ty mà có nhiều việc để cho mình làm, nhưng mà cũng có nhiều cơ hội để cho mình tự tạo công việc để cho mình làm. Đấy, cho nên các bạn cũng không nên có cái định kiến. Ở đây nó là một cái câu đùa của những người mà làm trong ngành thôi, có nghĩa rằng là khi mà nghĩa là chị đi vô một công ty thì chị nhìn vô cái công ty đó mà nó có những cái bạn như thế nào thì mình sẽ có hình dung được là cái quy mô công ty đó nó như vậy. Chứ còn tất nhiên em nghĩ rằng là các bạn mà con gái ở Việt Nam mình thì em nghĩ rằng là các bạn rất là giỏi. Thật ra thì suy cho cùng thì bây giờ bên cạnh em cũng toàn là nữ tướng mà, nghĩa là em thấy là các bạn nữ của, nghĩa là các bạn nữ mà nghĩa là manager của em thì các bạn rất là giỏi. Thì các bạn làm được rất là nhiều việc. Theo Trung thì khi mà mình bắt đầu một cái startup ấy, thì làm thế nào để mình có thể thu hút được những người cùng vào team với mình và đồng hành với mình, bởi vì lúc đấy mình đâu có vốn đâu, mình không có thậm chí là không có kỹ năng quản lý công ty nữa. Vậy thì làm thế nào để chúng ta thu hút những cái đồng đội của mình vào các công ty? Tại cái thời điểm đó thật ra là mình không có nhiều vốn thì rõ ràng là mình không thể nào trả lương cho các bạn đó mà bằng với lại cái lương mà các bạn ấy đang nhận được. Rồi đó là một cái thực tế. Thì thường khi mà mình bắt đầu thì cái duy nhất đó là mình tìm những người mà mình với họ đã từng biết với nhau trước đây lâu rồi, có nghĩa rằng là mình với họ đã từng làm, có cơ hội va chạm với nhau trong công việc, hay là có cơ hội mà va chạm làm với nhau ở trong một cái vài cái dự án rồi, thì mình hiểu cái tính cách. Nghĩa là bởi vì làm công ty á, thì thật ra là ý tưởng nó chỉ là một phần thôi à, cái quan trọng nhất là thực thi. Và khi mà thực thi, cái vấn đề quan trọng nhất của thực thi đó là vấn đề của con người. Đúng người thì cái thực thi đó nó sẽ tốt, còn nếu mà mình sai người thì cái thực thi nó gian nan lắm. Và rõ ràng là startup thì không thể nào có chỗ cho việc mình cứ gặp quá nhiều cái trục trặc, cái gian nan đó được. Thì để mà mình có thể đảm bảo được điều đó thì nên nói chuyện với những người mà mình đã từng có cơ hội va chạm trước đây rồi, để mình biết được cái tính của người ta là như vậy, thì mình biết là mình sau này mình làm vô nó dễ. Đó là cái số 1. Cái số 2 đó là mình nên nói chuyện một cách nó sòng phẳng và rõ ràng về mặt lợi ích. Là mình cần phải hiểu rõ rằng là bây giờ là mình không thể trả cho người ta lương cao được, vậy thì mình cho lại cho người ta những cái gì khác để cho người ta cảm thấy rằng là cái sự hy sinh này là xứng đáng cho cả hai. Bởi vì việc cuối cùng đó là một công ty thành công thì không thể nào là một công ty của một người, có nghĩa là không thể một người mà làm cho công ty thành công, đó là của rất là nhiều người mình làm cho công ty thành công. Thì mình chia sẻ những cái sự thịnh vượng chung ở trong tương lai cho tất cả mọi người với nhau, thì nó sẽ làm cho tất cả mọi người dễ dàng được cảm thấy thu hút khi người ta muốn làm cho startup nhiều hơn. Trong cái quá trình phát triển doanh nghiệp của mình thì Trung có những cái câu chuyện nào đáng nhớ mà muốn chia sẻ với mọi người không? Thật ra là trong quá trình mà làm startup ấy thì có rất là nhiều cái thất bại. Thành công thì thường là mình không nhớ quá nhiều đâu, bởi vì suy cho cùng thì startup mà thì cái thành công như mình nói đó là nó không bao giờ nó là một phát nghe rụt cái sau đó là thành công, mà thường nó là cả một cái chặng đường mình đi, cái xong tự nhiên một ngày nào đó ai đó nói với mình là mình đạt được cái này, là nhà đầu tư người ta đầu tư vô, người ta cái xong lên báo người ta nói, nhưng mà thật ra là chỉ cái đó là mình đã trải qua hàng 6 tháng 9 tháng rồi. Nhưng mà một công ty startup thì chắc chắn là luôn luôn gặp những vấn đề liên quan tới dòng tiền. Có rất là nhiều thời điểm mà công ty thì gặp vấn đề liên quan tới dòng tiền, mà liên quan tới việc mà không có khả năng thanh toán. Vì là một là các dòng vốn liên quan tới việc là dòng vốn liên quan tới vốn á, người ta không có nhận được đầy đủ và nhận kịp, thì dẫn tới cái chuyện là mất khả năng trả lương.
Thì thật ra bản thân Logic cũng như nhiều công ty startup nghĩa là cũng lúc nào cũng gặp, nghĩa là từ trước thì gặp nó rất là nhiều. Cách đây 1 năm hơn 5 rưỡi thì không còn gặp cái chuyện đó, nhưng mà trước đây thì gặp cái chuyện đó rất là nhiều. Cái duy nhất mà để nghĩa là tại thì nó thì mình buộc là phải nói chuyện với công ty một cách công khai, mình phải đứng ra chịu trách nhiệm, mình phải viết mail xin lỗi cho toàn bộ công ty về việc là mình hiện tại là nghĩa là cái tháng này mình sẽ bị trễ lương, cái ngày mình nhận được lương là ngày nào. Thì tuy nhiên đó là thật ra đó là, và một trong những cái việc mà mình làm đầu tiên đó là toàn bộ lương của manager, nghĩa là cái độ mà gọi là management team á, thì không được phép nhận cho tới khi nào mà toàn bộ nhân viên đã được nhận đầy đủ lương. Trong cái quá trình phát triển sự nghiệp của mình ấy, có một cái bài học nào mà bạn, hay là những cái lời khuyên nào mà bạn muốn chia sẻ với founder trẻ hiện tại không? Chia sẻ với lại các bạn sáng lập đó, thật ra thì cái cuộc đời của mình vốn dĩ nó còn rất là dài, chúng ta đều không biết là 1 năm nữa chuyện gì nó diễn ra với lại công ty của mình. Thì đó là bản chất của startup mà, nghĩa là ai làm cái gì thì nó sẽ luôn luôn khó khăn. Nhưng mà chúng ta hãy luôn luôn cố gắng là bền chí, nghĩa là chúng ta hãy cố gắng là nghĩa là kiên trì đi cái con đường mình đã đi, để mình cuối cùng là nếu như cái con thuyền này nó không đi được tới bến thì cái người cuối cùng mà rời cái con thuyền thì mình phải là người mà cuối cùng rời con thuyền này. Thì khi mà chúng ta đi hết cả một chặng đường thì chúng ta sẽ học được những bài học rất là lớn. Vậy nên là lời khuyên duy nhất đó là hãy luôn luôn kiên trì và vững chân ở trên cái con đường mình đang đi trong quá trình lập nghiệp, bởi vì cuối cùng đó là tất cả mọi thứ nó chỉ là một cái cuộc hành trình. Trên cái hành trình đó nó sẽ có niềm vui, nó sẽ có nỗi buồn, nhưng mà đó mới là cuộc sống. Vậy thì trong những cái lúc vấp ngã, trong những cái lúc buồn nạn đấy thì đâu là động lực khiến cho bạn quay lại với cái hành trình của mình? Và bạn thường làm những cái gì để xốc lại cái tinh thần của mình lên? Có cái câu á thì mình hay nói đó là cố thêm một ngày nữa thôi. Nghĩa là thật ra là nghĩa là hôm nay mình nói là cố thêm một ngày, thực ra là qua ngày mai thì nó cũng là cố thêm một ngày nữa. Qua ngày mai thì cái câu đó nó cũng là cố thêm một ngày nữa. Thực ra là cái cố thêm một ngày đó nó là một thứ mà giúp cho mình luôn cố gắng thêm một xíu nữa. Chắc là bạn cũng đã từng nghe cái câu mà kiểu là cứ mỗi ngày mình cố gắng thêm 0,1% gì đó, đúng không? Cứ mỗi ngày mình cố gắng thêm thì cho tới một cái lúc nào đó khi mà mình dừng lại mình đã tiến được rất là xa rồi. Đúng rồi. Thì khi mà mình gặp những cái chuyện mà nó khó khăn á, là cho dù có ai nói gì nó cũng không ai chịu được cái cảm giác của mình đâu. Nghĩa là với các bạn founder, nghĩa là cái cảm giác nó cô đơn lắm, nó cô đơn tột cùng mà hãy luôn luôn tự nhắn nhủ bản thân mình là cố gắng lên thêm một xíu nữa thôi, rồi tất cả những chuyện này nó cũng sẽ qua. Thật ra cái sự cô đơn người ta không tới từ cái chuyện là bởi vì đó là người ta có một cái tình yêu mù quáng với lại cái công ty của mình thôi. Nghĩa là cái tình yêu nó dẫn dắt việc là cứ sáng mở mắt dậy là muốn ngồi vô cái máy tính để ngồi làm. Nghĩa là cái kiểu founder là vậy. Cái founder là thường là cứ sáng mở mắt dậy là cứ tự nhiên theo bản năng là muốn ngồi vô cái máy tính, là cứ mở lên cái web, mở lên cái app, mở lên cái Slack nói chuyện của công ty mình. Nhưng mà rồi nó cũng sẽ trải qua những cái giai đoạn mà nó thật sự nó rất là cô đơn và nó rất là chán chường. Nhưng mà hãy cố gắng thêm một ngày nữa thôi, rồi mọi thứ nó cũng sẽ tự nhiên nó tốt lên. Ok, vậy thì đã trải qua những cái khó khăn như thế rồi và cũng đã trải qua được những cái thành công nhất định rồi. Vậy thì tham vọng của Trung cho Logic trong tương lai là gì? Bạn có thể chia sẻ? Chắc chắn Logic thì muốn trở thành là công ty unicorn của Việt Nam. Đó là cái chắc chắn. Thì cái tham vọng này thật ra là mình chưa bao giờ mình giấu. Mình thường luôn luôn nghĩ rằng là mình ở trong một cái market nó tốt, ở trong một cái thị trường mà mình nghĩ là nó đủ lớn. Thị trường nào làm cái gì thì nó cũng sẽ luôn có cạnh tranh thôi. Nghĩa là một công ty mà ở trong thị trường lớn thì cái sự cạnh tranh nó sẽ càng lớn. Nhưng mà cái tham vọng mình đều muốn trở thành một trong những công ty unicorn, và mình cũng muốn nghĩa là trở thành một trong những công ty công nghệ số 1 ở Việt Nam này. Thì mình chưa bao giờ giấu giếm những cái giấc mơ như vậy, bởi vì mình muốn tác động lên một phần tích cực lên cái thế hệ startup theo của Việt Nam mình. Bởi vì mình nghĩ là suy cho cùng thì mình cũng là startup, mình trong quá trình mình đi thật ra là vấp ngã nó rất là nhiều, đưa ra cái gì mình sai thì mình có học được rất là nhiều bài học lớn. Những bài học đó nếu mà mình có thể chia sẻ được cho các thế hệ sau này thì mọi người đều sẽ trưởng thành lên và giỏi lên rất là nhiều. Việt Nam mình sẽ có rất là nhiều công ty mạnh. Mình cũng rất là hy vọng là những cái bài học mà Trung chia sẻ ngày hôm nay sẽ tiếp thêm động lực cho rất nhiều những cái founder trẻ nữa, hoặc là kể cả những cái founder trong cái ngành của bạn, hoặc là những cái founder khác nhưng mà đang gặp những cái khó khăn trước mắt mà muốn tìm được động lực để mà vượt qua những cái khó khăn này và đi lại đúng cái con đường của mình. Nói một chút về vấn đề xử lý khủng hoảng. Khi mà mình tìm kiếm thông tin về Logic thì mình thấy rằng có khá nhiều những cái nhận xét chưa được tích cực lắm. Khách hàng này nói là họ đặt cả ngày mà không thấy thấy giao, hoặc là đến 12 giờ đêm rồi mà lại nhắn tin thông báo. Chỉ vì thế thôi mà Logic đã lại 1 sao chỉ vì cái điểm đấy. Tài xế là nói rằng là tại sao mà tôi cái gì cũng phải lên văn phòng để nhận. Đấy, chẳng hạn như thế. Thì nhân cái cuộc nói chuyện hôm nay thì Trung có thể giải bày với mọi người để mọi người hiểu thêm về cái khó khăn của Logic và cái giải quyết như thế. Cảm ơn Thủy. Thì thật ra là
mình rất là trân trọng những khách hàng mà thật ra là chịu khó mà viết review. Thật ra mình cũng không quan trọng chuyện là đó là review 1 sao 5 sao. Thật ra là mình có xu hướng là nghĩa là khen thì thật ra đọc thì nghe nó mắc lòng, nhưng mà thật ra là nó không phải là thứ mà mình thật sự muốn hướng tới đâu. Thật ra thường là mình đọc nhiều những cái review 1 sao 2 sao, mình muốn biết bản chất của việc là chính xác là khách hàng người ta đang gặp nhiều hơn. Bởi vì quan điểm của Trung đó là mình học được nhiều từ cái việc là người ta chê hơn là mình học được nhiều từ cái việc người ta khen. Đúng rồi. Thì giải quyết về cái vấn đề mà liên quan đến việc mà đặt vì sao mà nó mà không có shipper giao á, thì như Trung có nói lúc nãy đó là thật ra một trong những cái điểm yếu của Loship đó là Loship là chưa có nhiều liên quan tới cái vấn đề mà liên quan tới shipper. Thì cái việc mà không có nhiều shipper này nó xuất phát từ cái việc rằng là Loship là tung rất là nhiều chương trình khuyến mãi, nhưng mà cái tốc độ tăng shipper nó không có kịp. Thì ngay cả trong cái mùa dịch đây thì thật ra rằng là bình thường Loship là có 60.000 người đăng ký ha. Thì trong cái ngày chạy cái mùa dịch đây thật ra là chưa tới 1.000 người chạy một ngày, rồi nó rất là ít so với là cái nhu cầu. Có nghĩa là trung bình một khách hàng nếu mà giải quyết hết toàn bộ cái nhu cầu ấy, thì trung bình một shipper người ta sẽ phải chạy 45 đơn hàng một ngày, thì đó là điều không thể. Thì điều đó nó dẫn tới cái chuyện rằng là rất là nhiều khách hàng mà người ta nghĩa là phản ánh như vậy. Nhưng mà thật ra là Trung nghĩ rằng là trách nhiệm của mình trong việc mà mình lập công ty á, thì nó không phải là việc mà mình đi giải bày hay là mình than vãn là khách hàng, mà thật ra là khách hàng người ta than vãn tức nghĩa là người ta còn đang quan tâm tới mình. Thì việc của mình đó là mình phải lắng nghe những cái đó, và mình đã mở công ty, mình đã quảng cáo cho người ta rồi, thì có nghĩa là cái nguyên tắc cơ bản của cái ngành này đó, nghĩa là nguyên tắc cơ bản của việc làm công ty đó là khách hàng đặt thì bạn phải giao, đó là nguyên tắc cơ bản của việc mà họ làm dịch vụ. Thì nhưng mà bọn Trung thì không làm được cái việc đó, thì bọn Trung nghĩa là fail cái expectation của cái nghĩa là cái sự trông chờ của khách hàng đó. Thì thật ra là bọn Trung luôn luôn suy nghĩ rất là nhiều đó, nó rất là nhiều, và thật ra là luôn có một bạn nghĩa là làm cái nghĩa vụ là nghĩa là chụp cái nghĩa là những cái review mà để từ đó có thể trả lời, nhưng mà bạn ấy không được phép bao giờ. Là bọn Trung thường thì rất là anti cái chuyện mà đi giải bày, cũng giống như là đòi hỏi là khách hàng phải thông cảm. Bởi vì quan điểm của Trung đó là khách hàng không có nghĩa vụ phải thông cảm, và đó là chuyện của công ty là phải cố gắng phát triển hơn nữa để mà meet được cái nghĩa là gặp được cái expectation của cái người khách hàng. Thì nên là việc quay trở lại rằng là cái mà công tác của chúng nó là như Trung có nói lúc nãy đó, là thật ra là bọn chúng đã nhận được đầu tư thì mọi thứ nó dễ thở hơn cho bọn chúng rất nhiều trong việc mà gia tăng mức độ hiện diện về mặt quảng cáo ở khi đi ngoài đường, hoặc đó là trên môi trường digital. B đó là bọn chúng tập trung sẽ tăng cái vấn đề liên quan tới shipper, thì chúng ta sẽ tăng ít nhất là 5 lần về số lượng liên quan tới shipper để đáp ứng được con nhu cầu hiện tại. Thì nhưng mà nếu mà Thủy nhìn thấy thật ra là thường mà Trung thường hay gặp các cái crisis theo kiểu rằng là không có người giao, nó nhiều hơn là tất cả những cái crisis khác. Thật ra mà Trung không bao giờ, hiếm khi gặp cái crisis theo kiểu mà shipper với lại khách hàng mà có vấn đề với nhau lắm. Thường thì bọn Trung không có gặp cái kiểu crisis đó nhiều, nghĩa là bọn Trung không có. Nhưng mà thường chỉ là vấn đề của công ty trong việc mà phát triển chưa tốt, trong việc mà tăng cái số lượng shipper để mà đáp ứng cái nhu cầu. Thì đó là cái mà Trung nghĩ rằng là Loship làm chưa tốt. Thì bọn Trung thật ra thường thì bọn Trung khá là open trong cái việc mà nói về những cái vấn đề của mình, bởi vì Trung nghĩ rằng là nếu như mà cái việc mà chúng ta hiểu rõ về những cái điểm yếu của mình, nó thật ra về cuối cùng nó là một cái điểm mạnh trong cái việc mà chúng ta trung thực với lại những cái vấn đề mình đang gặp để cho nó mình khắc phục. Thì nó là một cái culture tốt của một cái công ty. Đúng rồi, mình cũng đánh giá cao về cái việc mà bạn cởi mở với việc là đón nhận những cái nhận xét, cũng như là đối mặt với những cái khó khăn hay là đối mặt với những cái khủng hoảng theo cái cách là ở đây thực ra là chưa hẳn là một khủng hoảng, nhưng mà nó là cái sự chưa hài lòng về phía khách hàng đối với mình. Thì mình nghĩ là đấy là cái quan điểm rất là cầu tiến đối với bất cứ một cái startup nào, bởi vì bạn muốn phát triển thì bạn phải đối mặt với những cái hạn chế của mình và phải vượt qua nó thì bạn mới có thể nổi bật được ở một cái khía cạnh khác. Khi chúng ta nhìn thẳng vào vấn đề ở đây là nếu chúng ta đối mặt với nó, chúng ta giải quyết được nó và khiến cho khách hàng hiểu được mình là mình đang có sự cầu tiến và mình sẽ giải quyết nó ở tương lai, thì ít nhất là họ hiểu rằng là tôi không để cái vấn đề đấy ở đây, mà tôi sẽ có cái đường hướng để phát triển trong tương lai của mình để mà giải quyết các vấn đề. Thì đấy là một điểm rất là tốt mà mình rất là đánh giá cao Loship. Và lời cuối thì có thể nói 1 đến 2 câu để thuyết phục khách hàng tiềm năng của mình, thì Trung sẽ nói gì để cho khách hàng cảm thấy rằng Loship chính là lựa chọn mà họ nên sử dụng và thử? Loship luôn free ship. Loship thì luôn free ship, nên là các bạn hãy nên tải để mà tiết kiệm tiền ship. Đó là cái chắc chắn 100% đúng với tất cả mọi người. Đấy là điểm mạnh mà Trung đã nghĩ nên nói từ đầu. Điểm này là điểm mấu chốt của rất nhiều khách hàng ở Việt Nam, bởi vì Việt Nam ấy cái gì free là họ sẽ nhảy vào. Giá cao một xíu nhưng mà free ship là được.
cứ gì free là sẽ hiểu nào, cho nên là đây là nên nói ra để mà mọi người biết. Nếu mà các bạn cảm thấy mà nghĩa là đặt logic mà không được free ship, các bạn thấy inbox fanpage hoặc là hoangtrung@logic.vn thì mình có thể trả lời. Mình sẽ để email của Trung ở trên ở trên màn hình để mọi người có thể nhìn thấy và để liên lạc và để mà phản ánh những cái gì mà các bạn chưa hài lòng về Logic. Phải nói rằng là các bạn có một cái CEO rất lạc quan, rất cởi mở và thẳng thắn khi đối diện với vấn đề, và mình nghĩ rằng là với cái tầm nhìn như thế, với cái tâm thế như thế thì chắc chắn Logic sẽ có rất là nhiều những cái bước phát triển vượt bậc trong tương lai, và mình chúc rằng là các bạn sẽ ngày càng gặt hái được nhiều thành công hơn nữa và càng giải quyết được những cái khó khăn của mình nhiều hơn nữa để đáp ứng những nguyện vọng, những mong đợi của khách hàng và thu hút được ngày càng nhiều hơn nữa khách hàng đến với Logic. Và cảm ơn Trung đã đến với chương trình. Mình cảm ơn Thủy, thì mình cũng chúc Thủy, Techpic và các bạn thì xem chương trình thì có nhiều sức khỏe. Thì mình nghĩ rằng là trong cái thời điểm mà đất nước mình đang bị dịch này thì chắc là chúc mọi người có nhiều sức khỏe, bình an và dành nhiều thời gian với lại gia đình. Thì mình nghĩ đó là cái điều mà chắc là nó quan trọng nhất tại thời điểm này với tất cả các bạn. Mình chúc mọi người là trong năm 2021 đây, tuy là chúng ta trải qua rất là nhiều thời gian mà liên quan tới lockdown, nhưng mà hy vọng là chúng ta làm cái gì nó cũng sẽ cố gắng là vượt qua khó khăn, chúng ta làm gì cũng sẽ thuận lợi hơn trong cái thời gian tới. Chúc chương trình của mình càng ngày càng phát triển. Cảm ơn Trung rất nhiều vì đã đến với chương trình, và hy vọng là sẽ có một cái cơ hội khác trong tương lai khi mà Logic đạt được nhiều thành công hơn nữa thì Techpic sẽ có một cái cơ hội khác nói thêm về những cái hướng phát triển của bạn cũng như là những cái thành tựu các bạn đã đạt được. Em cảm ơn chị, em chúc chị một ngày tốt lành luôn nha.